Tình yêu hay sự nghiệp thì anh quan trọng cái nào hơn ạ? Giữa tình yêu và sự nghiệp em chọn là sự nghiệp. Nếu mà có sự nghiệp thì mới đến tình yêu. Em thấy sao? Em thì khá là khác. Tình yêu đối với em giống như là mẹ, sự nghiệp đối giống như là ba. Nên em không có thích ai ép em vào ngực ba cả. Hả? Là sao? Có nghĩa là phải cân bằng cả hai chuyện đó. Anh có theo dõi mạng xã hội không ạ? Cũng ít lắm. Nhưng mà anh có biết những vụ đánh ghen trên mạng gần đây không ạ? Không có quan tâm về mấy chuyện đó cho lắm. Tại vì mình chưa có gia đình, với lại mình cũng không có đi chơi nhiều, cho nên cũng không có để quan tâm mấy chuyện đó. Anh cũng ít cập nhật tin tức mới đúng không ạ? Sao mà em lại hỏi bạn trai có liên quan đến mấy vụ đánh ghen trên mạng không là sao? Thì em muốn hỏi là anh suy nghĩ như thế nào về những cuộc đánh ghen đó? Mấy em mới quan tâm chuyện đánh ghen trên mạng chứ mấy đàn ông lo đi làm xong Đàn về ông kiếm đâu tiền. có mấy chuyện đó, mấy chuyện của mấy bà phụ nữ hay ngồi bàn tán với nhau. Mấy ông hay coi đá banh trên mạng chứ. Đúng rồi. Ai coi đánh ghen trên mạng lắm. Nhưng mà chị chưa hiểu mục đích của em để hỏi câu đó là gì. Em tên đầy đủ là Trần Thị Sen, năm nay 28 tuổi, hiện đang sống và làm việc tại Bình Dương ạ. Mời nhà trai. Xin chào Quyền Linh, chào Ngọc Lan và chào quý vị khán giả. Em tên Mai Nguyễn Trường Giang, sinh năm 1991, hiện đang sinh sống và làm việc ở Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Em làm bên nhân viên dịch vụ công ích quận Tân Bình. Sen có ưu điểm khuyết điểm gì? Ưu điểm của em là dễ thích nghi, biết lắng nghe, ham học hỏi, nhưng mà hơi nóng tính để lâu lâu tính hơi kỳ ạ. Hơi kỳ là sao em? Hơi cố chấp, kiểu như em thích làm cái gì là em sẽ làm bằng được, nên là nhiều khi sẽ làm cho người ta khó chịu. Làm gì là làm cho bằng được thì nhiều khi nó cũng hay chứ. Cái này không phải là khuyết điểm đâu. Đó, nhà gái của chúng tôi vậy thôi, hơi nóng tính, với lại làm gì là phải làm cho tới nha, đừng trai. cản. Ưu điểm khuyết điểm là gì em? Ưu điểm của em là vui vẻ, hòa đồng, nhiệt huyết trong công việc. Còn khuyết điểm của em là cũng nóng tính, có hút thuốc mà ít chứ không nhiều. Trường Giang có trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em trải qua 2 mối tình. Dài nhất là bao lâu em? Giờ nhất là 1 năm mấy. Năm mấy, còn ít nhất là bao lâu? 2 cái cũng như nhau. Yêu nhau luôn? Năm mấy hết là 3 năm, có kinh nghiệm 3 năm yêu nhau rồi. Nhưng lý do sao mà 2 mối tình đó mình chia tay vậy? Cũng gia đình không cho. Rồi, một mối gia đình không cho. Nói chung Mối là thứ hai? mối thứ hai là hai bên cũng không hợp tính cách. Rồi. Thì do bạn nữ bên kia không hợp tuổi, cái bạn chấm dứt. Tức là gia đình nữ bên kia không cho. Không, nói ra là không hợp tuổi. Không hợp tuổi. Mình không có cách nào thuyết phục luôn hả? Do quyết định của bạn gái thôi. Rồi. Tội nghiệp quá ha, đoạn trường ghê. Sao đường tình duyên bên đây sao? Chào em gái. Dạ em chào anh. Em chỉ có một mối tình chính thức thôi ạ. Mấy năm? 3 năm. 3 năm, vậy bằng đây 2 mối. Bao nhiêu mối không quan trọng, quan trọng là thời gian để có được kinh nghiệm tình trường nó như thế nào mới là quan trọng. Đúng rồi. Em quan trọng là chất lượng ạ. Quan trọng chất lượng. Nhưng mà sau 3 năm chất lượng nó sao thay đổi vậy? Tại vì thời điểm đó em cũng mới ra trường, với lại em có chia sẻ là nhà của em theo đạo. Thì khi mà anh đề cập đến kết hôn thì em cũng có nói là anh sẽ theo đạo của em, nhưng mà anh không chấp nhận. Thì em nghĩ là quan điểm nó không có giống nhau thì em chủ động dừng lại. Hỏi nhà trai bên kia luôn đi. Sao em? Cái vụ theo đạo đó được không? Thì bây giờ hỏi với bạn nữ đạo ai nấy giữ. Nếu như mà có thể hòa hợp được trong cuộc sống thì có thể đi cũng được. Đó, coi như mình tạm vậy đi. Em có mong muốn người bạn trai mình sẽ có những cái tính cách như thế nào nè? Nói chung là em thích một người có ý chí, có khát vọng một chút. Với lại nói chung là một người có thể lắng nghe được em nói chuyện. Nghe thì nghe đó. Nghe hiểu thì nghe không? được thôi chứ cũng đâu có vấn đề gì đâu. Ngoại trừ em nói chuyện khó hiểu quá thì người ta không hiểu thôi. Không phải ạ. Ý em là cái chuyện lắng nghe người khác nói chuyện nó cũng quan trọng ấy. Thì em hy vọng là người đó biết lắng nghe, với lại cũng biết quan tâm, chia sẻ và hiểu chuyện. Rồi. Em có hay lắng nghe ai đó, em nghe, cố gắng em lắng nghe người ta nói hết câu chuyện không? Có. Nếu mà đúng chuyện thì sẽ nghe. Rồi. Đúng chuyện sẽ nghe thôi. Anh nghe được tiếng của Nghệ An không ạ? Tiếng Nghệ An thì có lúc nghe, có lúc không. Nếu mà Dễ nghe không sao cả. Anh nghĩ sao về con gái Nghệ An ạ? nói chung là tùy tính cách mỗi người. Con gái Nghệ An, nhưng mà cho dù mình tiếp xúc thì mình mới biết được tính cách như thế nào. Thật ra giọng Nghệ An dễ thương lắm em. Em nghe dân ca ví dặm là em nghe em khoái liền, em thích liền, đúng không?
giữa Mạc Tư Khoa nghe cô hò nghệ tĩnh, nghe những bài hát đó tự nhiên em thấy giọng của con gái Nghệ An nghe đã lắm. Mẫu lý tưởng của em là cái gì? Cao ráo, mập, ốm như thế nào? Nói chung là em nếu như mà quá đẹp trai thì có lẽ không dành cho em, nhưng mà em thích một người có ngoại hình ưa nhìn xíu ạ. Ưa nhìn thôi đúng không? Để chị qua chị nhìn bên kia coi chị có ưa không nha. Bên đây nhìn nó quan trọng ưa hay không đó, đúng rồi, qua nhìn đi. Đó. Dạ chào nhà trai. Chào em. Chào em. Ưa đó. Ưa không? Ưa. Qua nhìn cái là ưa. Dễ thương, tao... Hiền lành. Đúng rồi, giao diện vậy thôi chứ muốn gì nữa. Tiêu chí chọn bạn gái của anh là như thế nào ạ? biết cách cư xử và đối nhân xử thế, rồi cùng nhau biết chia sẻ, quan tâm cho nhau là đủ. Vậy thôi, đơn giản. Giữa tình yêu và sự nghiệp thì anh quan trọng cái nào hơn ạ? Giữa tình yêu và sự nghiệp em chọn sự nghiệp. Nếu mà có sự nghiệp thì mới đến tình yêu. Em thấy sao? Em thì khá là khác. Tình yêu đối với em giống như là mẹ, sự nghiệp giống như là ba. Nên em không có thích ai ép em vào ngợp ba cả. Hả? Là sao? Có nghĩa là phải cân bằng cả hai chuyện đó. Mình không nên đặt nặng một cái mà bỏ bê cái còn lại. Em hỏi gài người ta quá à. Thật ra sự nghiệp đàn ông mà khi chưa có gia đình để sự nghiệp hết sức là quan trọng em mà. Đúng rồi. Nếu mà đàn ông mà không có sự nghiệp đi lấy vợ là coi như hỏng luôn. Nói mình phải có sự nghiệp trong tay cái đã. Cái đó là quan điểm của người đàn ông. Nếu mà em cần một cái tình yêu nó nhiều hơn á thì em phải hỏi vào lúc đã kết hôn rồi. Thì người ta sẽ chọn gia đình. Còn khi chưa kết hôn giống như là anh Quyền Linh nói vậy đó, là người đàn ông họ sẽ chọn sự nghiệp. Đó là chuyện đương nhiên rồi. Giờ không có một túp liều tranh hay quả tim vàng Đúng đâu. rồi, chính xác. Em gái đi với ai vậy? Em đi với một chị gái của em ở đấy kia. Rồi, chào em gái. Dạ em chào anh Quỳnh Linh, chị Ngọc Lan và các vị khán giả ở đây. Chào em. Em là bạn của Sen. Nó không có chịu đăng ký chương trình đâu mà em ép đi á. Cũng rất là mong hai bạn có thể có cơ hội được tiếp cận rồi làm quen với nhau. Trao đổi với anh bên nhà trai thì em thấy anh này cũng khá tương đối là hợp với em gái để có thể tìm hiểu. Rồi, cảm ơn Cảm ơn em. em. Nhà trai đi với ai cưng? Nhà trai đi với chú. Dạ. Dạ, chào nhà trai ạ. Bên đây thì chú nhìn thấy là coi như là cô xinh. Nói chung là hai bạn cố gắng là coi như trao nhau cái cơ hội để coi như là tìm hiểu nhau. Còn mấy cái vấn đề mà về tôn giáo hay là quan trọng trái tim mình. Đúng rồi, Cảm ơn quan chú. trọng trái tim mình thôi. Được rồi, bây giờ thôi hai bạn trẻ gặp mặt rồi nói chuyện chứ giờ mình cũng chưa biết sao Đúng nha. rồi. Mở rào. Hôm nay mình có một món quà Dạ, tặng em. em có món quà tặng lại em ạ. Rồi, chúng ta trò chuyện đi nào. Lần đầu tiên trong cuộc sống mình gặp mặt nhau đó các bạn. Em ở Bình Dương mà em ở khúc nào? Em ở Thủ Dầu Một ạ. Dầu Một. Anh ở Tân Bình. Em làm công việc như thế nào? Em hiện tại đang là quản lý phòng marketing cho công ty ở Bình Dương ạ. Anh làm bên lĩnh vực gì vậy ạ? Anh làm bên mảng chăm sóc cây cảnh. Làm chăm sóc cây cảnh nó yên bình lắm, nhẹ nhàng lắm á. Dạ. Rồi kiên nhẫn nữa đó. Gần đây anh có theo dõi mạng xã hội không ạ? Cũng ít lắm. Nhưng mà anh có biết những vụ đánh ghen trên mạng gần đây không ạ? Không có quan tâm về mấy chuyện đó cho lắm. Tại vì mình chưa có gia đình, với lại mình cũng không có đi chơi nhiều cho nên cũng không có để quan tâm mấy chuyện đó. Anh cũng ít cập nhật tin tức mới đúng không ạ? Sao mà em lại hỏi bạn trai có liên quan đến mấy vụ đánh ghen trên mạng không là sao? Thì em muốn hỏi là anh suy nghĩ như thế nào về những cuộc đánh ghen đó? Nằm trong cái câu chuyện mình mới biết được chứ còn không nằm đâu có biết được. Nói chung là chỉ đi làm về, rồi đi cà phê với bạn bè, đi chơi bạn bè xong rồi về. Vậy thôi. Mấy em mới quan tâm chuyện đánh ghen trên mạng chứ mấy đàn ông lo đi làm xong rồi đàn về ông kiếm đâu tiền. có mấy chuyện đó, mấy chuyện của mấy bà phụ nữ hay ngồi bàn tán với nhau. Mấy ông hay coi đá banh ở trên mạng chứ. Đúng rồi. Ít ai coi đánh ghen trên mạng lắm. Nhưng mà chị chưa hiểu mục đích của em để hỏi câu đó là gì á. Em sợ hay sao? Không phải là em sợ, nhưng mà em muốn biết là suy nghĩ của bạn nam như thế nào về người thứ ba. Đó em hỏi vậy đi. Suy nghĩ của bạn nam như thế nào về người thứ ba? Một người bạn thân đã có gia đình thì rủ đi chơi, còn đi cũng có đi chơi này nọ bình thường.
Còn mà không thân á, thì đã có cặp gia đình đi rủ đi chơi thì em cũng tránh né, chứ em ít đi lắm. Em bao giờ em đi mấy cái đó. Vậy quan điểm của em về người thứ ba như thế nào? Em thì quan điểm là người thứ ba chỉ có thể chen chân vào khi một trong hai người cho phép. Nếu như mà một trong hai người đã cho phép thì chắc chắn là mối quan hệ đó có vấn đề, không thể cứu vãn. Mục đích của bạn nói là sau này hai đứa mà có quen nhau, nói chung là quan điểm về tình yêu của bạn đó là như vậy. Nên là khi mà đã mối quan hệ không cứu vãn nữa thì thôi, cứ muốn làm gì làm, muốn đi đâu đi, đúng không em? Dạ. Mục đích của em là vậy đúng không? Dạ. Mà em đưa người ta đi một cái vòng nó xa quá trời xa luôn. Mà đàn ông thì người ta đâu có quan tâm tới mấy cái chuyện đánh lộn lạo trên mạng xã hội làm chi. Không có chị, cái đó cũng là cái để mình biết có thường xuyên cập nhật tin tức hay không, có theo dõi những chuyện xung quanh của mình hay không. Đàn ông người ta lo sự nghiệp, người ta đâu có lướt Facebook nhiều như mình. Đúng không? Mai mốt muốn hỏi gì em hỏi thẳng vấn đề. đừng có đưa người ta đi vòng. Xăng dạo này mắc lắm. Xăng dạo này mắc lắm. Rồi bây giờ mình bàn cái chuyện đâu hẹn hò sao nè em trai. Hỏi bạn gái coi rảnh lúc nào đó mình lên mình đón bạn ấy đi chơi nào. Những ngày thường em đi làm, còn cuối tuần em có rảnh vào ngày nào? Nói chung là em thì không có nhiều thời gian rảnh, nhưng mà quan trọng là em dành thời gian cho ai thôi. Anh không rành cái khu Bình Dương cho lắm, thì nhưng anh có thể chở đi những nơi khu vực khác, Cần Giờ hay Nhà Bè, hay đi Vũng Tàu, hay về Tân Bình chơi xem phim, ăn uống, thì nếu em có thể đi. Nếu như mà mình có thể tiến tới hôn nhân thì chuyện em lo ngại đó là chuyện giữa mẹ chồng và con dâu. Thì nếu như mà giữa em và mẹ anh xảy ra mâu thuẫn thì anh sẽ giải quyết như thế nào? Nếu như giữa mẹ chồng và con dâu mâu thuẫn thì anh sẽ tìm cách và giải hòa. Được không? Hợp lý không cưng? Hợp lý ạ. Rồi, nãy giờ là hẹn hò đó, sau khi chúng ta hẹn hò một thời gian cảm thấy đủ hiểu nhau, đủ tin tưởng nhau, tới hôn nhân, chàng trai hỏi cô gái bao lâu thì cho nhà trai qua? Bao lâu thì anh có thể qua nhà em để nói chuyện với mẹ em hả? Đúng rồi. Thời gian đó không quan trọng là ở bản thân anh thôi. Đúng rồi. Kết hôn sao? Ở đâu? Lập nghiệp ở đâu? Sau này sẽ tính đến hôn nhân thì em có chịu làm dâu không, hay là ra ngoài? Em nghĩ là làm dâu đó là chuyện đương nhiên. Cái đó là chẳng qua mình chọn cái cách chung sống như thế nào thôi. Chứ còn đã cưới chồng là làm dâu mà, đúng không chị? Đúng rồi. Đó. Nếu như ở chung cũng được, ở riêng cũng được, không vấn đề gì hết à. Bước tới nắm tay cô ấy. Đấy. Cho anh Đứng lên. Rồi, hai bạn nắm tay nhau. Nhìn thẳng vào mắt bạn gái. Anh và em đến đây là một cái duyên, còn cái nại hay không thì anh và em tìm hiểu. Hy vọng em hãy cho anh một cơ hội để tìm hiểu em đến tới hôn nhân. Dạ, em cảm ơn anh đã đến đây ngày hôm nay ạ. Cảm ơn. Để tay vào nút bấm các bạn. Nãy giờ hai bạn đã nói chuyện với nhau rất nhiều rồi. Cô gái cũng đã có rất nhiều câu hỏi để hỏi chàng trai. Dường như là cô gái cũng đã sẵn sàng cho một cái mối quan hệ rất là nghiêm túc. Và chàng trai cũng đã đáp ứng được hết tất cả những câu trả lời của cô gái. Bây giờ việc của hai bạn còn lại đó là nhắm mắt lại, cảm nhận về những gì chúng ta đã trao đổi với nhau trong những cái phút giây vừa rồi. Đôi bàn tay chúng ta đã chạm vào nhau, ánh mắt chúng ta đã chạm vào nhau. Xem đó có phải là người mà chúng ta đang đi tìm kiếm hay không. Sẽ đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm của chị Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Chàng trai có bấm mà em gái không bấm. Lý do tại sao em gái không bấm? Em không có rung động khi đứng gần anh ấy. Vì vậy em chỉ có thể dùng phán đoán của mình để đưa ra quyết định thôi. Đúng đó. Hợp lý. Em hợp lý đó. Đàn ông mạnh mẽ lên xíu nữa, mình nói năng nó mạnh dạn xíu nữa. Phụ nữ á, họ nghe bằng lỗ tai nè. Đây là một người rất là hiền lành. Dạ. Chưa có va chạm nhiều lắm, em hiểu Không không? biết cách thể hiện. Đúng rồi. Thật ra bạn ấy không biết cách thể hiện bản thân của mình thôi, chứ bạn ấy là người tốt đó. Hai cặp này mà về với nhau là đây là kèo trên, Đúng. bên kia kèo dưới. Nên em đã vụt mất một cơ hội làm kèo trên rồi. Dạ không ạ. Em ở ngoài em cũng là một người tự lập. Vì vậy trong nhà em thích dựa dẫm hơn là phải đứng lên làm một người đàn ông trong nhà. Nhưng mà nên mạnh mẽ chút xíu nữa em trai Đúng ha. rồi, chàng trai hôm nay là
cái hơi gì yếu đuối quá. Đúng rồi, cái gì em cũng có hết, chỉ có là em hơi thiếu may mắn thôi. Ủa, ngoài cái làm sinh hoạt đoàn còn làm việc gì nữa không em? Em hiện nay thì cũng là giáo viên đang dạy đại học. Giáo viên thì khó lắm chị. Sao vậy? Tại vì em thấy thường mấy thầy cô giáo viên của em cũng khó. Nhưng mà anh này anh sinh hoạt đoàn anh cũng cởi mở lắm, anh không có khó đâu. Anh chỉ cần cao thấp bằng ảnh thôi. Tại vì anh nói vậy thôi nhưng mà khi vô chuyện thì mấy em đừng cao hơn ảnh là được rồi. Bây giờ cho hỏi này 59 tuổi rồi, kia 34 tuổi rồi. Nếu mà phải cái duyên rồi đó thì bây giờ lấy về có đẻ được liền không? Trời, em cũng muốn nhưng mà còn phải bên người kia phải hợp thời địa lý là vấn đề rồi tùm lum á. Chào em tên gì? Dạ, em tên là Quyên ạ. Năm nay em 29 tuổi. Quyên 29 tuổi làm nghề gì? Dạ, em làm kế toán ạ. Kế toán. Rồi, xin mời chàng trai chúng ta. Chào. Chào anh. Anh tên là gì? Tôi tên là Trương Hải Thi. Năm nay tôi 34 tuổi. 34 tuổi. Làm gì? Tôi làm cái nghề cán bộ đoàn. Tôi nghĩ rằng cán bộ đoàn là một người hết sức là năng động, giao tiếp rất là tốt. Nhưng tại sao đến bây giờ anh vẫn đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò? Chính vì năng động, chính vì giao tiếp tốt, do đó là hơi khó để chọn. Tiêu chuẩn của mình thế nào mà khó đến mức như vậy? Do cái độ tuổi của mình nó cũng không còn nhỏ nữa. Chính vì vậy cái đối tượng của mình thì cũng phải có một cái độ tuổi tương đối một chút xíu. Hồi đó giờ có yêu ai trong lúc sinh hoạt đoàn chưa? Cũng đã có rồi, nhưng mà do là công việc của mình nó đi nhiều quá, thời gian cũng không cố định, do đó dẫn đến cũng không được tồn tại lâu dài. Trước đây em đã có mối tình nào chưa? Dạ có ạ, cách đây 1 năm vậy. Vậy thì em đến với chương trình em mong muốn cái người bạn trai của mình sẽ là người như thế nào? Nói chung nhìn được là được rồi. Nhưng mà nếu được thì em có ý định là tiến tới hôn nhân luôn chưa hay là vẫn còn để tìm hiểu? Cái đó cũng phải tùy vào duyên phận nữa chị. Em có ngại là tuổi mình nó lớn không? Có chứ, con gái thì người ta nói qua 30 là già rồi. Vậy mà còn chưa chịu lấy mà còn chờ đợi tìm hiểu bao lâu nữa mới được? Có duyên thì sẽ đến thôi. 29 rồi, có duyên chắc 49 à. Chị nghĩ cái duyên là một chuyện nhưng mà đôi lúc mình phải bẻ cái duyên của mình nữa. Bây giờ mình ngồi trong nhà hoài à, mình kêu chờ duyên, khi nào cờ tới tay tôi mới phất. Thì cũng phải bước ra đường thì cờ nó mới tới tay mình mới chụp được, chẳng lẽ ngồi trong nhà cái cờ đâm mấy nhà xuống vô ta, đúng không? Em phải giành giật, phải chụp giật, em phải ra, phải dòm ngó. Bây giờ mình đâu còn thời gian nhiều nữa, ngồi đó mà chờ em, đúng không? Rồi vậy em yêu cầu gì ở người bạn trai của mình? Đừng có tính giống đàn bà quá. Cái gì? Đàn bà là tính sao em? Ủa sao biết tính đàn bà em? Giống như là chi ly cắt rắt quá. Ở bên đây nghe rõ chưa? Có gì không? Cái đó là không có rồi. Bây giờ thế này nè, mình để tỏ rõ cho mình có bản lĩnh đàn ông. Bạn làm đoàn đúng không? Bây giờ nè, đó khán giả rất là nhiều. Bạn có thể cho một cái trò chơi nào đó giống như là bạn làm không khí đoàn. Bán trò. Xin mời các bạn cùng đứng lên tham gia với tôi một trò chơi. Đúng rồi. Đó. Nào. Xin mời các bạn hãy giơ 2 tay của mình lên. Ví dụ như tôi nói các bạn là vỗ tay một cái thì các bạn hãy vỗ tay một cái, được không ạ? Rồi xin mời các bạn vỗ tay một cái. Chưa có điều lắm. Vỗ tay một cái. Vỗ tay 2 cái. Vỗ tay 3 cái. Được ạ. Bây giờ tôi nói rằng vỗ tay một cái, nhưng các bạn hãy nhìn vào cái tay của tôi. Nếu như tôi vỗ tay thì các bạn hãy vỗ tay. Tôi mà không vỗ tay mà các bạn vỗ tay là các bạn phạm quy trò chơi này. Xin mời các bạn giơ tay lên. Vỗ tay một cái. Vỗ tay 2 cái. Vỗ tay một cái. Đâu có vỗ tay đâu, đúng không ạ? Đấy, cán bộ đoàn phải năng động như vậy. Được không? Điểm rồi đó, được điểm rồi đó. Nhưng mà tiêu chuẩn của cán bộ đoàn là gì nè? Tôi không cần phải có một bạn gái là quá đẹp, không cần bạn gái học cao, và cũng không cần bạn gái là phải đảm đang trong gia đình. Nhưng mà bạn muốn vợ chưa? Nếu không muốn thì sẽ không đến đây. Bạn nghĩ rằng người bạn gái của bạn sẽ là cao bao nhiêu? Chiều ngang, chiều dài, chiều dọc gì đó? Như thế nào? Bản thân tôi thì cũng được không có cao lắm, nhưng mà do đó là bạn gái tôi thì cũng đừng cao hơn tôi. Cao quá thì sao? Cao quá thì thôi xin phép. Tôi phản bác ý kiến của bạn. Đó là như kệ ta. Đó là ý kiến của anh. Còn ý kiến của em là em không muốn cao hơn em. Ví dụ như bây giờ bạn yêu quyết liệt người đó luôn, bạn hợp với tất cả mọi thứ, nhưng chỉ có họ không hợp chiều cao bạn không lấy à? Trời ơi, nhưng mà nó đầu tiên vô mà ta đánh lùn hơn, người ta đã cao hơn, người ta không yêu rồi làm sao mà yêu nhiều được? Anh Linh hỏi kỳ quá. Vậy là em cảm giác sao? Hơi bị khớp. Hơi bị khớp. Đừng lo, có chị hậu thuẫn phía sau em. Rồi vậy về em muốn gì ở người bạn trai mình? Không có gia trưởng. Bên đó không có gia trưởng, bên đó chỉ có nói nhiều thôi. Không lùn hơn em. Chị nghĩ là bên đó cũng bằng em chứ không lùn hơn đâu. Chị bắt hình nền hay lắm em, yên tâm đi. Chưa bao giờ trật. Em tiếp đi. Phải có thiếu hài hước một chút. Quá hài luôn, nãy giờ thấy dưới này cười rần rần nọ. Cán bộ đoàn là phải hài rồi. Có công việc làm ổn định. Ủa ngoài cái làm sinh hoạt đoàn còn làm việc gì nữa không em? Em hiện nay thì cũng là giáo viên đang dạy đại học.
Giáo viên thì khó lắm đó chị. Sao vậy? Tại vì em thấy thường mấy thầy cô giáo viên của em cũng khó. Nhưng mà anh này anh sinh hoạt đoàn anh cũng cởi mở lắm, ảnh không có khó đâu. Anh chỉ cần thấp hơn ảnh thôi. Tại vì ảnh nói vậy thôi, nhưng mà khi vô chuyện thì miễn em đừng cao hơn ảnh là được rồi. Bây giờ chị hỏi này, 29 tuổi rồi, kia 34 tuổi rồi. Nếu mà phải cái duyên rồi đó thì bây giờ lấy về có đẻ được liền không? Trời ơi, em cũng muốn nhưng mà còn phải bên người kia phải hợp thời địa lý rồi vấn hòa rồi tùm lum á. Ủa đẻ cái gì tới địa lý? Nó là thiên thời địa lợi nhân hòa, mà người ta rung quá thì người ta nói địa lý. Bây giờ em không thích cái gì ở người bạn trai của mình? Em cũng không thích người khó tính. Bên đây không có khó, bên đây khó chịu thôi. Nãy giờ chị nghe thấy có vẻ cũng Đây dễ thịt trẻ chịu. trung sôi động lắm, làm gì có phụ ngon đây. Lát nữa chị sẽ dòm mặt giùm cho em. Nhưng mà rồi em có yêu cầu gì về ngoại hình nữa không? Giống như em đi cũng được, đừng Giống ốm như quá, em. đừng mập quá, mà cũng đừng bụng Không phệ. ốm, À, không ốm. nè đừng có bụng phệ nha. Không có bụng phệ. Thiệt không? Đây bụng bự. Tức quá coi cô này coi sao. Không thích yêu bụng bự hả? Bụng bự người ta cái trái tim ta tốt, cái tâm hồn ta tốt, cái tâm. Bụng có bự không? Không. Lý do tại sao không thích đàn ông bụng bự? Tại đàn ông bụng bự là nhậu nhiều mới bụng nó mới bự. Chưa chắc. Có người không có nhậu bụng nhưng bự. Tại em thấy vậy á anh. Không lẽ em đánh giá qua cái bụng mà? Nói chung là em quan điểm em không thích người đàn ông bụng bự. Phải không? Dạ. Bên đây không có bụng. Không có bụng. Căng quá. Tôi coi chiều cao bao nhiêu nha. Căng quá. Chết rồi. Vừa bự vừa phệ. Đứng lên em coi chị chiều cao coi để em ngắm coi bên kia có cao hơn không. Được. Không đến nổi. Một lát kéo màn lên hít cái bụng vô một chút nha. Nhớ nha. Trong vòng 2 phút mình Không ráng cần hóc. hít. Bụng có sao để vậy tôi. Bụng bà kia cũng bự vậy. Hai người bụng bự quê. Bực mình bà kia. Thôi bây giờ để cho tôi kéo màn lên, tôi coi đo chiều cao, rồi tôi coi bụng bự bụng nhỏ nè. Rồi kéo lên. Bây giờ á, tôi nói với anh nghe nè. Nhiều cô gái bây giờ rất là cao. Không lẽ cao người ta không chọn được chồng hả? Đừng có Thôi suy đưa nghĩ cái cao bụng qua đi. Từ tức cái vụ mà cô gái cao mình không được, bên kia tức cái vụ bụng bự. Bây giờ bụng bự với chiều cao gặp nhau coi thế nào? Thích vô. Cậu thấy hóp Không bình thường, hóp không vô hề nè. hóp. Đừng hóp. Có sao mình để vậy? Bụng bự nó bụng bự, xin lỗi. Bên kia có khi nào bụng không bự không? Thế nào cũng có bụng bự à? Không. Nãy giờ em nghe anh nói em thấy anh có khó và có gia trưởng không? Thấy anh cũng vui vẻ, nói chung không khó. Không khó hả? Em có thích bạn trai là cán bộ đoàn không? Em không có lựa chọn cái nghề nghiệp của người ta được. Nói chung nghề nào cũng được hết. Lựa cái bụng thôi. 29 tuổi mà chưa có bạn trai. Có chứ anh, nhưng mà chưa tới duyên thôi. Dạ. Buồn không? Thì yêu đi là biết. Yêu đi là biết. Chắc anh nói nhiều quá phải không? Sao em cười không? Rồi hết giờ. Khoái mà sao cười hoài vậy? Hả? Thấy chưa? Khoái rồi là chiều cao không quan trọng. Không biết bên kia làm sao thôi. Rồi chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định. Để tay vào trong nút đỏ. Mời hai bạn. Nha, tôi đếm tới 3 là phải nhấn. Còn không nhấn thì xem như không đồng ý hẹn hò. 1 2 3. Trái tim đã đỏ hồng rồi các bạn. Tôi bực mình cô này lắm. Lý do là sao mà bấm nút chọn? Thì thấy ảnh cũng vui tính. Thấy không? Quan trọng là có duyên hay không thôi. Chứ đừng có quan tâm tới cái bụng. Nhưng bây giờ sao giờ đứng lên nè, bên đây cao hơn nè, bên đây bụng bự nè, sao vẫn chọn nhau? Cao hơn khúc rồi nha. Đó. Đứng sát cho coi. Đó, rồi sao đây? Cao hơn khúc à? Nhấn nút lại không? Hả? Rồi sao? Bình thường anh. Bởi vì em biết là các bạn nữ mà khi ra đường chắc chắn là cũng phải chọn cho mình một cái đứa nó hơi tương đối một chút xíu. Mai mốt hai người quen có bắt tao bỏ guốc không? Dạ không sao đâu anh. Không sao đúng không? Giờ thấy ổn rồi. Tới lúc mà yêu rồi xin lỗi cao tới kia phải nhìn nữa. Chị thấy cũng bự mà. Không, bụng này cũng không bự lắm. Không còn lời nào để nói. Từ đội Việt Nam đá cho đến Euro bây giờ, so với đoàn Văn Hảo á thì em cũng đá bóng cũng rất là nhiều, nhưng mà không thể nào mà bằng những cầu thủ quốc gia được, vì mỗi người mỗi lĩnh vực khác nhau. Ví dụ làm cho cuộc sống này mát hơn. Em tên là Trình Đình Cường, em sinh năm 1995,
năm nay 26 tuổi, làm kỹ sư điện lạnh cho công ty Nhật ở quận 1, công ty chuyên thi công các nhà xưởng của Nhật, làm việc tại 3 tỉnh Bình Dương, Sài Gòn và Đồng Nai. Em quê ở Thanh Hóa, hiện tại thì em đang sinh sống tại Bình Dương ạ. Nói về ưu khuyết điểm của mình đi Hiền. Dạ, về ưu điểm của con là con rất là hòa đồng, vui vẻ và hoạt bát trong mọi công việc. Con luôn cố gắng giúp cho mọi người xung quanh vui vẻ, giúp mọi người cười thật nhiều, tại vì con muốn lan tỏa cái năng lượng, là cái sự tích cực đối với mọi người ha. Dạ. Con có yếu điểm gì không? Dạ, ưu điểm của con là con rất là đãng trí, hay quên. Gần nhất của con là con quên điện thoại ở công ty và con không hề nhớ, con phải nhờ một chị trong công ty gần đó mang con về. Không có nhớ là con quên ở công ty luôn. Dạ đúng rồi, con rất là hay nói nhanh, con sợ người ta không bắt kịp được cái nhịp nói của con. Rồi mời bạn Nam. Trước tiên là em xin nói về ưu điểm của em. Em không hút thuốc, cũng không chơi game gì luôn. Nếu mà trong cái lúc mà công việc bị stress nhiều quá hoặc là một áp lực nào đó thì em chỉ thích chơi trò chiếm hoa quả hoặc là bán gà thôi. Cũng có nhạo nhẹt nhưng mà chỉ nằm trong mức là chỉ giao lưu với bạn bè và đồng nghiệp công ty. Em biết nấu ăn, biết quan tâm, chia sẻ và lắng nghe người khác. Bên cạnh đấy thì cũng biết chơi thể thao, đặc biệt là cầu lông thì chơi cũng rất là ok. Ngoài ra thì biết đá bóng. Có tật xấu gì không? Thì em hơi nóng tính. Mình có mấy mối tình rồi? Em có 2 mối tình ạ. Mối tình dài nhất là bao lâu? Dài nhất là 2 năm ạ. Tại sao chia tay? Cái mối tình đầu tiên là lúc học cấp 3. Lúc đấy là đang lớp 12. Em thi đậu đại học. Còn bạn nữ thì đi Bắc Ninh làm. Sau đấy thì bạn cưới chồng. Bây giờ cũng hai con rồi. Còn mối tình thứ hai là lúc em đang học sinh viên năm 3. Quen cô ấy người Khánh Hòa. Vô cái địa lý xa quá đúng không? Vâng, xa quá nên gia đình em cũng cố gắng ở lại học thạc sĩ ở lại trường Nha Trang dạy. Nhưng mà vô cô ấy đi thực tập rồi một số vấn đề khác thì quen người khác. Rồi, mời nhà gái. Con có mấy mối tình rồi? Nếu như mà tính đơn phương là một mối tình thì con có 2 ạ. Mối tình đầu tiên của con là vào cấp 3 là con chỉ đơn phương người ta, nhưng mà tận 2 năm rưỡi lận. Trời ơi, đơn phương 2 năm rưỡi luôn. Dạ. Rồi mối tình thứ hai? Mối tình thứ hai của con thì nó rất ngắn ngủi. Tụi con tìm hiểu thì 1 năm, nhưng mà khi tiến vào mối quan hệ tìm hiểu sâu hơn thì là tụi con chỉ quen nhau được tầm 4 đến 5 tháng thôi. Là chia tay luôn. Thấy không hợp phải không? Dạ không hợp. Thôi giờ mình bỏ qua mấy mối tình cũ đi ha, giờ làm mối tình mới. Rồi chào con gái. Dạ con chào chú. Tình quá ha. Giờ con còn trẻ, mới 23 tuổi thôi. Dạ. Mình định chừng nào sẽ kết hôn nè? Do là con muốn tập trung cho sự nghiệp và con cũng muốn ở lại người bên kia là vững vàng về sự nghiệp của con, cho nên là con muốn tìm hiểu thật kỹ nữa, cho nên tầm 2 đến 3 năm. 2-3 năm. Con muốn một mẫu hình lý tưởng về một người chồng tương lai phải như thế nào? Con nói về bạn trai lý tưởng của con trước. Con rất là mê anh Đoàn Văn Hậu, cầu thủ bóng đá của Việt Nam mình. Đây đá bóng cũng hay lắm. Ảnh cao, thân hình rất là vừa vặn. Con hy vọng là bạn trai của con làm có chí cầu tiến trong công việc, đó là một điều rất là quan trọng. Cái thứ hai nữa là anh nó hiền, không hút thuốc. Rượu thì cũng nãy con có nghe anh bên kia nói là anh cũng có uống nhưng mà trong mức cho phép thì cũng được. Cờ bạc thì không cờ bạc luôn. Bên đây chỉ chơi game cá, bắn cá này kia. Chém trái cây này kia ha. Dạ. Dễ thương lắm. Còn người chồng lý tưởng thì hiện tại là con thấy là có như là ông Cao Thắng chẳng hạn, là một người chồng rất là lý tưởng cho tất cả các chị em phụ nữ, tại vì yêu thương vợ và lúc nào cũng bên cạnh vợ khi vợ cần hết trơn. Rồi để coi mình có bao nhiêu % trong cái yêu cầu của nhà gái. Em cảm thấy là em đạt đến 80-90%. 80-90 rồi ha, rồi có xem đấy. Nhà trai ta cũng đá banh hay lắm mà, đừng giỡn nha. Con muốn nhà trai là cao 1 mét bao nhiêu? Dạ trên 1m7 ạ. Trên 1m7 đúng dạ, không? Con muốn cải thiện chiều cao cho con cái con sau này. Con cao mà, con cao mét bao nhiêu? Con cao tầm 1m6. Con 1m6 đúng không? Dạ. Chào cưng. Con chào con chị em ăn ạ. Thế cưng cao bao nhiêu nào? Dạ em cao 1m65 ạ. 1m65. Dạ. Bên đây 1m6 thôi cũng được, 1m65 cũng được đi. Dạ cũng được. Giờ em mong muốn cái người bạn gái sao nè? Em luôn luôn đơn giản và muốn bạn gái của mình là đơn giản, biết quan tâm, chia sẻ và lắng nghe em. Thế nhưng mình có thể là làm một cái người chồng giống như ông Cao Thắng được không? Em thì sống rất là tình cảm và nhẹ nhàng, cũng ga lăng. Vì em là trai kỹ thuật mà. Bao nhiêu người nói là trai kỹ thuật là khô khan. Và em rất là nhẹ nhàng và tình cảm, luôn luôn hướng về gia đình. Ai cũng vậy, cũng mong đến một cái hạnh phúc có vợ có con để xây đắp cho gia đình hết. Hình tượng của bạn nữ ông Cao Thắng này em có thể thực hiện được, có thể nuôi ở trên đây, nhưng mà cái lúc mà hành động thì chắc chắn là có thể vượt hơn được. Ví dụ 80% thì có thể em làm được khoảng 90%. Tự tin chưa? Thấy chưa?
Rồi còn bây giờ cái tiêu chuẩn của người yêu của người bạn trai là giống như là cầu thủ Đoàn Văn Hậu thì em thấy em được bao nhiêu %? Em cũng rất là thích xem đá bóng, từ đội Việt Nam đá cho đến Euro bây giờ. So với Đoàn Văn Hậu á thì em cũng đá bóng cũng rất là nhiều, nhưng mà không thể nào mà bằng những cầu thủ quốc gia được, vì mỗi người mỗi lĩnh vực khác nhau. Ví dụ làm cho cuộc sống này mát hơn thì tìm đến kỹ sư Điện Lạnh Cường, còn đi đá bóng hay thì lại tìm đến Đoàn Văn Hậu. Dạ. Em tưởng tượng cái bạn bên đây như thế nào? Qua cái giọng nói của bạn nữ bên đây thì em tưởng tượng bạn nữ này rất là dễ thương và cũng rất là xinh xắn. Cái rào mà mở ra á, là em phải nói liền xem là có giống như cái sự tưởng tượng của em hay không nha. Dạ. Nha. Rồi, mở rào. Anh trời, Dạ, nay em đến chương trình có tặng em một bó hoa. Dạ em cảm ơn anh nhiều. Dạ em cảm ơn. Quay cái mặt hoa ra ngoài cho đẹp kìa. Trời ơi. Cái cuốn sách Quay cái gì mặt vậy hoa ra ngoài con quá nói trời đẹp thế cho chứ. anh nghe. Dạ, trong một phút rất là ngắn. Con hy vọng là sau này con chắc chắn anh sẽ cần tới là cuốn sách 100 cách dạy con cho những ông bố và bà mẹ bận rộn. Và con tin chắc là sau này anh sẽ rất là cần thiết đến nó để mà nuôi dạy con của mình. Ở đây đi, ngồi nói chuyện đi. Dạ em chào anh. Anh chào em. Hôm nay anh rất là vui mừng khi được lên chương trình này. Anh cũng chờ đợi rất là lâu rồi. Mỗi đợt Tết về anh cũng áp lực lắm. Về là khi nào cưới vợ và gia đình các cậu mở thương như vậy. Với cái tuổi như anh thì 26, 27 á, thì anh đủ trưởng thành và công việc của anh hiện tại cũng rất là ổn định, nên là anh cũng muốn là xây dựng một cái hạnh phúc. Ai cũng vậy hết. Với cái tưởng tượng của anh thấy em rất là tuyệt vời. Anh cũng thích một người con gái, anh hay nói đùa với anh em công nhân á, thích một người con gái múp như xe cúp, thì hôm nay như vậy là quá ok với anh. Em nói là em đang đi học hay là đang đi làm em nha? Dạ hiện tại em đang đi làm. Thế là em làm chỗ nào Bình Dương em? Dạ không, Bình Dương là em sinh ở đó thôi. Còn hiện tại là em đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh và sống ở thành phố Hồ Chí Minh luôn. Gia đình em cũng ở đây luôn. Ở Hóc Môn đúng không em? Dạ đúng rồi. Hiện tại thì anh đang ở trọ ở Bình Dương, và Hóc Môn với Bình Dương không phải là khoảng cách. Khi mà mình đã quen nhau rồi thì sẽ luôn luôn sắp xếp công việc để dành thời gian cho nhau được. Anh thấy Bình Dương, Đồng Nai với Sài Gòn là nơi thích hợp nhất để anh phát triển sự nghiệp, và anh muốn lập nghiệp tại đây. Trước giờ anh cũng muốn là mở công ty rồi, mở công ty bán về đồ vật tư điện lạnh đấy em. Đấy. Gái cảm nhận người đối diện với em thế nào? Dạ em thấy ảnh khá là thẳng thắn ạ. Nói về sơ về phía bên em do là em cũng khá là còn trẻ, nhưng mà em không biết là anh muốn khoảng bao lâu nữa anh cưới vợ Cái khoảng mà cưới vợ á, anh rất là nghiêm túc cho mọi vấn đề. Thì chuyện tình cảm vậy, mình phải nghiêm túc và chân thành. Khi hai bên chân thành không lừa dối nhau gì đó thì mình sẽ đến kết hôn. Anh vẫn sẽ chờ em được. Em bảo 2-3 năm em mới kết hôn thì mình sẽ tìm hiểu 2-3 năm. Người con gái mà luôn luôn cảm giác khi nào an toàn và thấy hạnh phúc thì lúc đây anh xin được cưới em, để em về làm một người vợ anh và người mẹ của con anh. Đấy, hiểu không? Áp đảo liền đó, bạn trai áp đảo liền luôn. Dạ, cho em hỏi là anh nghĩ sao về một người phụ nữ độc lập Độc lập hẳn về tài chính và cả về trong cách sống và suy nghĩ luôn ạ? Thế thì quá tuyệt vời em ạ. Từ nhỏ đến giờ anh cũng rất là độc lập. Vì gia đình anh làm nông mà, gia đình nông thôn á, nên là anh khi anh bước ra đời anh cũng rất là độc lập về tất cả. Nếu mà em là một người độc lập như vậy thì quá tốt với anh rồi. Cho em hỏi là gia đình anh có kiêng kỵ về con gái tuổi dần không ạ? Tại vì anh tuổi dần đa số người ta thường nói là con gái tuổi dần hơi bị cao số á. Đối với anh á và gia đình á, khi anh đã chọn người con gái anh thường thì bố mẹ sẽ đồng ý, vì người vợ đấy sẽ đi với mình suốt cuộc đời còn lại. Bố mẹ chỉ tạo điều kiện hết sức cho mình thôi, còn lại là người bạn đời của mình sẽ đi lại quãng đường còn lại, nên bố mẹ anh không có kiêng về cái vấn đề đấy. Chủ yếu là hai đứa trong quá trình tìm hiểu kỹ về nhau, không quan trọng về tuổi tác các bạn, quan trọng là mình có hợp hay không. Mà muốn hợp thì phải cố gắng từ anh và em, chứ đừng có bảo tán gái mới gặp mà bảo anh hợp với em là sai. Không có ai sinh ra trên đời này hợp nhau hết em. Em thích một người bạn trai như thế nào? Em khá là thoải mái, cho nên là miễn sao người đó thành thật chân thành với em là được. Em cũng không có ngại kiểu người đó ở xa hay ở gần, mà miễn sao người đó thông cảm và thấu hiểu cho em là được. Và cho em hỏi luôn, anh có hay ghen không anh? Em ví dụ như em đi lâu quá xong rồi anh nghĩ là em sẽ đang đi với một người chàng trai nào đó, hoặc là em đang đi với một người bạn, nhưng mà thực tế là em vẫn có kể cho anh về trước đó rồi. Anh suy diễn á. Dạ đúng rồi, tự bản thân mình suy diễn quá nhiều á, xong rồi diễn ra là việc ghen tuông á. Trong tình yêu á thì luôn luôn phải có ghen thì mới yêu được, nhưng mà phải đúng lúc đúng chỗ. Đối với anh là như vậy. Trong công việc em cũng phải có bạn bè của em đấy chứ, thì anh luôn luôn tôn trọng cái điều đấy. Nghĩa là không đi quá giới hạn. Ví dụ em đi chơi với một bạn trai nào đấy ở một cái khoảng riêng tư của hai người thì chắc chắn là điều đấy anh phải ghen rồi. Cho anh hỏi luôn là cái tính chất công việc của anh á thì nó luôn có tiến độ. Nhiều lúc á cũng có thời gian tăng ca, ví dụ 8-9 giờ anh mới về được, thì anh cũng mong rằng là thời gian mà tiến độ nó gấp á, người Nhật người ta rất là uy tín, thời gian đó là phải bàn giao. Ví dụ tăng ca một tuần, tiết ca liên tục vậy á, 8-9 giờ anh mới về.
cũng luôn sẽ dành thời gian cho em. Cái câu mà suy nghĩ của anh là gặp nhau ít cũng được, miễn đừng có người thứ ba là được. Nên là em nếu mà thương yêu anh á thì hãy hiểu cho tính chất công việc của anh, và anh luôn luôn muốn là dành thời gian cho vợ của người yêu mình. Em nói luôn là sau này do là em là con út, mấy chị em đa số là cưới chồng, em có 2 chị và 1 anh, nhưng mà cưới chồng kiểu như cũng ở trong khu vực miền Nam thôi. Do là bố mẹ em cũng thích sự ấm áp á của con cái, đặc biệt con dâu con rể. Em luôn hy vọng là nếu như mà có thể thì em và người chồng tương lai của mình có thể gọi là về ở chung với bố mẹ em. Ở rể đó. Dạ. Là ở rể hả em? Dạ. Thì anh cũng không ngại về cái vấn đề ở rể hay không ở rể, nhưng mà khi mà chúng ta đến được với nhau á, đầu tiên thì trừ của thì chúng ta có thể ở trọ, xong chúng ta sẽ phấn đấu lên mua nhà đấy, rồi để thuận tiện cho cả hai đi làm. Em có ngại về vấn đề làm dâu không? Dạ không ngại về vấn đề làm dâu ạ. Anh cũng không phân biệt là nội hay ngoại gì đấy, cứ nói bảo con trai miền Bắc là gia trưởng, anh không hề. Mình phải sống theo hiện đại. Bạn này á là bạn ấy không ngại vấn đề làm dâu, nhưng mà bạn muốn em ở rể đó. Giờ nói thẳng là vậy luôn đó. Tại vì nhà chỉ có mình bạn này thôi, thành ra bạn muốn em ở rể. Cái ý của bạn là như vậy á. Nếu mà không ở rể thì chúng mình cũng ở lại Sài Gòn, cũng ở cạnh gần với bố mẹ là cũng được đúng không? Dạ được. Đấy. Thích con trai thích con gái đầu lòng? Mấy đứa? Em cho anh nói trước ạ. Anh con trai hay con gái đầu lòng cũng được. Anh nghĩ là nên sinh 2 đứa, 2 gái cũng được, 2 trai cũng được, hoặc 1 trai 1 gái cũng được. Còn đối với em thì như thế nào? Đối với em thì em cũng chỉ cần dù gái hay trai chỉ 2 là đủ. Dù con đầu là con gái hay con trai em đều đón chờ, tại vì thật đó là dù là con gì cũng là con của mình. Nhưng mà em cũng vẫn hy vọng nhiều hơn một tí về con gái, tại vì em thích làm điệu cho đứa con gái đó, đứa con gái của mình, hoặc là khi mà con mình lớn lên sẽ chăm sóc cho đứa em trai hoặc là đứa em gái sau này của mình. Đúng không? Vì vậy mà em về đội của anh là hợp lý luôn đấy. Anh rất là thích dĩa con luôn. Đi làm về sau một ngày mà cố vợ rồi cố con ở nhà là một cái động lực lớn để mình cố gắng hơn nữa. Nhiều lúc mệt mỏi lắm có một mình cô vợ của con đi thì mình có động lực hơn em ạ. Rồi bây giờ trước khi bấm nút coi người thân đi. Chúng ta nghe ý kiến người thân. Chào anh Quyền Linh ạ. Và chào chị Hồng Vân ạ. Tôi là mẹ của cháu Cường ạ và bố của cháu Cường ạ. Thì cháu Cường có tham gia chương trình Mẹ Muốn Hẹn Hò. Vì dịch bệnh cho nên bố mẹ không về được ạ. Thì tôi nhờ chương trình giúp đỡ cho cháu ạ. Cháu lên đây cũng là gặp được một cái duyên rồi. Thì cháu Cường cũng là một người buôn ngoan hiền, hữu thảo và biết nghe lời, biết lắng nghe. Cháu cũng đã học đại học, thì cháu ra trường, chờ công việc của cháu ổn định. Bố mẹ cũng mong ước là con lấy vợ để bố mẹ còn khỏe, để bố mẹ đỡ làm cho con. Bố mẹ cũng mong ước là tìm một cô con dâu ngoan hiền và biết được đối nội đối ngoại. Lên chương trình thì cháu gặp được một cái duyên thì để cho các cháu tìm hiểu và tiến tới xa hơn ạ. Xin chào chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Xin chào hai MC duyên dáng dễ thương. Tôi là mẹ của cháu Hiền. Về cháu Hiền thì cháu rất là ngoan ngoãn, thật thà và vui vẻ, nhưng đôi khi cháu cũng rất hay vụng về và hay quên. Rất mong con gái tôi gặp được người bạn trai tốt, lo và thương yêu con gái tôi. Mình để tay vào nút bấm đi các bạn. Nếu thật sự trái tim mình rung động, mình cho ngay cơ hội ở nút bấm đó. Nếu không thấy cảm giác rung động, không phải là người của mình, không cần bấm. Sau 3 tiếng đếm chúng ta quyết định. 1, 2, 3. Hết thời gian. Tất cả đều bấm. Chúc mừng các bạn. Bây giờ các bạn có thể nắm tay để chính thức hẹn hò với nhau. Bạn trai cảm giác thế nào? Ôi cực kỳ ấm áp luôn. Đúng người, một nữ còn lại của em luôn đấy. Còn bạn gái? Dạ anh run quá, anh lạnh nhất, anh lạnh ngắt rồi. Phụ nữ mà nó nhuộm tóc mà màu vàng hoặc là cái xanh đỏ gì đó, hoặc là trang điểm mình nó lâu lắm á. Em tên là Mỹ Linh và hiện nay em 23 tuổi. Hiện tại em là kế toán viên. 23 tuổi, kế toán viên. Mời bạn trai. Chào bạn. Bạn tên gì? Dạ em tên Nguyễn Tùng. Hiện tại em là làm bên điều hòa không khí. Điều hòa không khí á? Dạ, là bên máy lạnh á. Cái điều hòa không khí nghe là lạ nha. Tùng năm nay nhiêu tuổi rồi? Dạ em nay 25 tuổi anh. 25 tuổi. Bạn quê đâu? Dạ quê ở Gò Công Tây, Tiền Giang. Lên thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa? Lên thì cũng 3-4 năm rồi anh.
hôm nay muốn lấy vợ chưa? Nhà cũng hối nhưng mà chưa kịp để kiếm người. Đó giờ chưa kiếm được người nào hả? Dạ kiếm được rồi nhưng mà chưa hợp ý. Sao thì mới hợp ý bạn? Tính em hơi khó, nói em hơi cọc cằn hay là làm mệt một cái gì giống như gia trưởng. Tính này căng rồi nha. Không phải là gia trưởng hẳn, nói chung là mình có một cái phong cách riêng của mình. Linh thì sao? Linh nói một chút xíu về bản thân mình. Nói một cách chi tiết là có bao gồm là trẻ con nè, già nè, lùn nè, xấu nè, nói nhiều nè, nói nhiều khi nói nhảm nè, rồi bla bla vân vân mây là rất là nhiều. Một bên thì khó nói, một bên thì nói quá trời, là còn bla bla có nghĩa là còn dài lắm á. Lúc vui thì em thích dọn dẹp nhà cửa, lúc buồn em cũng thích dọn dẹp nhà cửa, không buồn em cũng thích dọn dẹp nhà cửa. Là người rất sạch sẽ ngăn nắp đúng không? Em ơi, nhưng mà chàng trai bên đây hơi cọc cằn, gia trưởng em có sợ, có lo lắng gì không? Thì hồi trước em cũng có học võ, nhưng mà em học không lo gia trưởng, không lo cọc cằn gì hết trơn á. Dạ là không lo rồi, đâu rồi. Bạn đã trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ anh là 2 mối tình. Lý do là cọc cằn rồi gia trưởng người ta không thích ta chia tay? Không, mối tình đầu của em thì là thì nó xa xôi quá, với hai nữa cái tính của mình với bạn đó không hợp thì mình rút lui. Còn bạn thứ hai? Bạn thứ hai thì mấy tháng mình có quen thử thôi, nhưng mà thấy thương, nhưng mà quen thử nữa. Quen đó là mình mấy tháng là mình quen thử để mình, nhưng mà thấy cái phong cách của nó không giống với mình thì mình dừng lại. Mà trai miền Tây á là nhậu dữ lắm nè bạn, quất được mấy xị? Trước khỏe thì em được cái lít, nhưng bây giờ em được chừng khoảng mấy xị à chị? Mấy là mấy? Chừng xị là xỉu rồi. Phải không? Dạ. Trời ơi, có thích bạn trai nhậu không? Dạ, nếu mà nhậu mà ví dụ có nhậu á, mà nhậu với ba em á, một là nhậu xong rồi ngủ đi. Rồi em thích một cái mẫu người bạn trai là người như thế nào? To, cao, cảm giác là nhìn vào là sạch sẽ. Ví dụ gặp em thì phải sạch sẽ, sau lưng em sao em không biết, đập vào mắt mình là thấy mình sạch sạch với thơm thơm với ngon ngon là được rồi. Ngon là sao trời? Ngon là sao? Thì cảm giác là thơm thơm rồi, ý đại loại vậy thôi. Dạ. Không, nhưng mà ngày mới lạnh thì nó bụi mà nó dầu nhớt nhiều lắm, em nghĩ như thế nào? Ví dụ có gặp em thì cũng nên rửa hay gì đó cho nó sạch sạch tí. Em đã có mấy mối tình rồi? Dạ, hiện tại hồi đó giờ là em chưa có mối tình nào gọi là đúng hết, là toàn là em đơn phương thôi. Em đem dắt cưa đi rồi em dắt cưa về, em tự đổ. Dạ. Có nghĩa là một mình yêu đơn phương, chưa có một cái mối tình nào gọi là bạn trai bạn gái hẹn hò thật sự hết? Dạ, có một lần là cũng nói chuyện qua lại qua mạng rồi cũng gặp nhau ở ngoài, là bạn đó sinh năm 94, nhỏ hơn em. Thì hai người xem phim thì em dụ bạn đó coi phim ma. Em sợ. Dạ đúng rồi. Rồi có á được cú nào không? Dạ tại vì bạn nó cũng ngại nên cái em cũng bấu lên được thôi, chứ em chẳng làm được gì hết á. Rồi bây giờ mình có cái điểm nào mà không thích về cái người đàn ông không, để chị coi cái chuẩn gì vào mặt gì làm mai cho em nè. Như bạn trai đó đừng có biết hát dở càng tốt. Thứ hai là đừng có lãng mạn, đừng có nghệ sĩ quá, em không thích người nghệ sĩ kìa. Mấy người mà hát hay á thì chót lưỡi đầu môi lắm chị. Em chỉ thích người nào ví dụ yêu em á thì đừng có nói là anh yêu em, mà nói là anh thương em thôi, nghe nó chân thật hơn. Bên kia nghe chưa? Rút kinh nghiệm nha. Chút mở màn lên là anh thương em. Em giờ hát một câu đi coi dở cái nào, hát càng dở kia càng khoái đó. Mùa xuân vừa đến, hoa về trên những bàn tay. Chuẩn là anh tại dở rồi, em hiểu dở. Đúng rồi, dở rồi, anh nói hát dở rồi, đâu có hát hay. Người mẫu lý tưởng của bạn như thế nào? Giống như là Thanh Ngọc hoặc là Minh Hằng gì đó, thì chuẩn gì đó, nhưng mình ước mơ mà. Ước mơ. Có quyền. Có quyền, đúng rồi. Cái gì mà bạn không thích ở người phụ nữ? Em không thích là phụ nữ mà nó nhuộm tóc mà màu vàng hoặc là gì xanh đỏ gì đó, hoặc là trang điểm mà nó lố lăng quá, nó không thích. Thứ hai nữa là cách ăn diện mà nó đơn giản thôi, thì nó đẹp. Nặng quá thì thôi thua. Vậy sao thích Minh Hằng với lại Thanh Ngọc? Thích cái đó là thích, nhưng mà cái bản thân của mình thì khác. Rồi bạn có những ưu khuyết điểm như thế nào? Nói chung là em có thể sửa được điện nhà hoặc là tất cả bếp ga hay là cái gì ở nhà mình đều sửa được hết. Khuyết điểm của em thì ít nói, ngồi một mình hay làm cái gì đó mà mình không thích cái người thứ hai. Lúc có vợ ngồi ở bên cũng không thích luôn thì cái đó là khác anh. Cái đó cũng là cái cá tính ha. Dạ. Linh thì sao? Em không thích bạn trai quá chiều chuộng mình, tại vì em là tiếp người là cả thèm chóng chán, nên là nếu mà chiều chuộng em quá thì em sẽ dễ chán lắm. Với lại em chưa yêu lần nào nên em cảm giác là phải có cái gì đó nó thú vị, nó khác thì em mới kiểu nó phải cà giật phải không? Dạ. Hẹn tối 7 giờ qua rút đi ăn, cái là 7 giờ là đứng đợi hoài nó không tới vậy đó, kiểu dạng gì là thích đúng không? Ý là đừng có chiều quá thôi. Em đi đây với ai vậy? Em đi với lại em họ em. Chào em. Dạ em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh. Em thấy cái cá tính của chị họ em có lạ lùng không?
Dạ có, rất là dễ tin người á. Khi có một người nào đó mà đối xử quá nhiệt thành hoặc là chân thành với chị em á, là chị em kiểu giống như là cứ tin là người ta là như vậy. Rồi sau đó là tự mình siêu lòng, rồi tự mình làm mình tổn thương mình. Chắc là anh này sẽ đáp ứng được yêu cầu của chị. Tại vì nhìn anh rất là giống như là một kiểu mẫu của người trong gia đình. Nhìn anh giống cậu ba lắm chị. Giống cậu ba lắm. Chào bạn. Cậu ba anh có vợ chưa? Dạ cậu ba là anh của em á chị. À vậy hả? Thích mẫu người con gái sao? Nói chung là biết thương gia đình và biết nấu ăn hoặc là lo lắng gia đình. Không thích thì không thích phụ nữ nhậu thôi nha. Có nhậu nhiều không? Em không biết nhậu. Ba em thì nhậu Ba được em nhậu, chứ em không có nhậu đúng không? Em ngồi ngó nhậu Hết thôi. hồn không sao. Được, không có nhậu bạn ơi. Nói chung là nhậu không tốt đâu, phải không? Chào anh. Trời em, giống anh bà lắm à. Dạ anh ba chị mẹ nhà em mới là ba mẹ em. Ủa vậy hả? Trời. Nhưng mà tại sao em thích lạ vậy? Thích cái người hát không hay, nó là thích cái người không chiều mình. Ít chiều thôi chứ không phải là không chiều. Chiều ít ít thôi, thậm chí không có càng tốt. Không. Chúng ta có 2 phút để cùng trò chuyện và cảm nhận về nhau. Kéo màn. Hai phút, bắt đầu. Quay lại chào ba luôn. Chào bạn. Chào anh. Các bạn đúng không? Em cảm ơn ạ. Anh nghĩ về mình sao? Em thì không giống ba em. Không giống. Giống ba em mà kêu bằng bác rồi. Hồi nãy em quên hỏi quê em ở đâu? Em ở đây ạ. Ở đây luôn. Dạ. Em nghe nói là nhà anh ở Tiền Giang. Thì lâu đó anh có gọi điện thoại về không ạ? Không, anh thường là anh chủ nhật anh không có làm, anh sẽ chạy về nhà. Anh một ngày anh dành chỗ này chủ nhật ở nhà. Rồi xong thứ hai anh lên làm. Ví dụ như có dịp đặc biệt gì thì anh có hay tặng quà cho ba mẹ không anh? Không, quà thì anh không tặng nhưng mà cái gì nhớ cho nhà mình thiếu gì thì sẽ mua. Dạ, đại đại cũng có quan tâm gia đình đúng không ạ? Đúng rồi. Dạ. Em đang trong quá trình giảm cân á. Thì em giảm được 15 kg rồi. Thì anh nghĩ em có cần giảm nữa không? Không, đưa cái này là chuẩn rồi. Chuẩn à? Chuẩn rồi. Thì em cũng cao lắm. Em cũng 1 mét mấy lận. Thì anh cao bao nhiêu ạ? Anh cao 1m77. Em cao tới 1m55 lận. Nên chắc được. Không giống với em anh đưa rồi. Ấn tượng ban đầu lúc mà anh gặp em thì anh cảm giác em là người như thế nào ạ? Nghĩ là khó lắm hay là sao đó. Nhưng mà mình cũng khó, nhưng mà gặp người khó hơn thì sao? Nhìn em rất là khó anh. Nhìn kỹ nhưng khó nhưng mà không khó. Dạ, nhìn kỹ khó nhưng mà khó thiệt đó anh. Nếu mà may mắn là mình thành đôi á thì lúc mà về ra mắt, không phải là gọi là ra mắt mà về ví dụ như có đưa đón nhau đi chơi á thì gặp ba mẹ em thì anh sẽ làm những gì và như thế nào? Chào hỏi đầy đủ hết thì xong rồi xong thì anh xin phép gì đi đâu đó thì xin phép. Em nghĩ là nếu mà được thì có thể là hẹn hò thử. Thử, hẹn hò thiệt chứ hẹn hò thử. Dạ thiệt. Cảm giác cô gái trước mặt như thế nào? Đẹp, xinh, cũng giống như cái người mình đang tìm. Nói một câu gì thật là tình cảm trước khi chúng ta quyết định. Mình đi xem phim ha. Em thích người không lãng mạn, vậy được rồi anh. Hết thời gian. Mời hai bạn đặt tay vào nút bấm. Đây, suy nghĩ thật kỹ nha. Xem nhịp đập con tim mình như thế nào. 1 2 3. Hết thời gian. Không, tôi rất là bất ngờ. Tôi nghĩ là bạn nữ sẽ bấm chứ. Tại vì em thật sự là em không thích người gia trưởng. Em không dám nói, tại vì ba em là người gia trưởng nên Nãy giờ tôi thấy hai bạn trò chuyện nhau, tôi thấy rằng cũng hợp và hình như là tôi nghĩ chắc chắn là như 100% bạn nữ sẽ bấm. Anh nói anh gia trưởng, tại vì khi anh muốn nói thử người gia trưởng thôi, người có đồng ý không? Tại vì anh có tính có lúc đôi lúc gia trưởng, đôi lúc là không. Anh phong cách anh là nói chung cũng hơi trầm chứ không phải là gia trưởng. Hai người hai phong cách cũng lạ. Cũng người ta cực kỳ lý trí luôn, yêu người ta biết control cái tình cảm của mình chứ người ta không có bị gọi là bị lụy đó, em hiểu không? Thì em thích cái mẫu người nào? Thì cái mẫu người đó thì với em là hợp. Là mẫu người nào? Là mẫu người mà dứt khoát trong chuyện tình cảm. Dứt khoát tức là sống lý trí đúng không? Vậy thì bên đây chỉ là 90% rồi đó em. Lý trí 6 năm trời rồi, không nhúc nhích một cái gì hết trơn hết trời. Coi đàn gái thôi sao nha. Ok. Dạ em chào gái. Dạ. Dễ thương. Làm trong một công ty du lịch mà ở bộ phận gọi là voucher VIP đó. Trời ơi. Đó thì phải gặp. Em tên là Nguyễn Văn Thanh, năm nay em 29 tuổi. Hiện em đang là nhân viên IT của một công ty lập trình web ở bên Gò Vấp.
Hiện tại em đang ở bên quận Bình Thạnh. Thanh là ở thành phố Hồ Chí Minh từ nhỏ lớn hay là quê ở đâu? Dạ, quê em ở dưới Đồng Nai. Đồng Nai hả? Dạ. Vậy thì bây giờ em làm thành phố, em ở với ai ở đây? Em ở với em gái và anh trai em. Ở nhà riêng hay là? Nhà thuê phòng trọ. Rồi. Đó là lý lịch trích ngang của nhà trai đó. Rồi bây giờ đến nhà gái chúng tôi, em giới thiệu đi. Dạ em xin chào chị Hồng Vân, em chào anh Quyền Linh, chào em. Chào bạn trai và chào tất cả các khán giả trong trường quay ạ. Em tên là Nguyễn Thị Lan, năm nay thì em 32 tuổi ạ. Hiện thì em đang sinh sống tại Bình Dương và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ em làm bên trưởng bộ phận quản lý về voucher combo cao cấp của của công ty du lịch Việt Nam ạ. Voucher cao cấp hả? Dạ là như dạng Vinpearl hoặc là FLC chị ạ. Dạ. Rồi bây giờ em nói luôn cái phần ưu điểm nhược điểm của mình đi. Dạ theo em thấy thì ưu điểm của em thì em là người rất là hòa đồng, vui vẻ và cũng rất là quan tâm đến mọi người xung quanh. Còn nhược điểm của em thì em hơi bị nóng tính và em có một cái nhược điểm nữa là nhiều khi em lý trí quá. Dạ em sống lý trí là nhiều. Dạ. Tính chất công việc thành ra chắc lý trí nhiều. Dạ đúng rồi chị. Rồi mời nhà trai. Bạn nữ bên kia là sinh năm 89 đúng không? Dạ đúng rồi anh Linh ạ. Bên đây bạn nam sinh năm 91. Nữ lớn hơn 2, trai lớn 1. Sao thấy sao bạn trai, được không? Thì em cũng bình thường thôi ạ, không có gì đâu ạ. Rồi không sao ha. Vấn đề là cái duyên nợ thôi. Vâng. Em có ưu điểm gì? Thanh. Em về cái ưu điểm của em thì em khá là vui vẻ. Vui vẻ. Vâng, thì nghĩa là em cũng là một người hay chia sẻ mọi vấn đề lắm. Và em cũng hay ca hát. Ca hát? Dạ. Là điểm mạnh ha? Dạ. Rồi điểm yếu là gì? Điểm yếu của em thì em có hút thuốc. Hút thuốc hả? Nhiều không? Cũng tương đối thôi ạ. Bớt hút là được ha? Dạ. Chút xíu thế thì nào đàn gái cũng nói vụ thuốc cho coi. Sinh năm 91 là tuổi gì Thanh nha? Tuổi Mùi ạ. Tuổi Mùi. 89 là tuổi gì ta? Tuổi con rắn anh ạ. Rắn Tỵ hả? ạ. Dạ. Rắn là Tỵ, Mùi là Thìn. Tỵ Ngọ Mẹo Dậu Tỵ Thìn, trời ngon à. Được á. Tỵ Thìn được á. Tự nhiên nghề mai mối chuyển qua bói toán luôn. Gần Tết kiếm ăn quá. Tí Sù Dòng Mèo Thìn Tỵ Ngọ Mùi Thân Dậu Xuất Hợi. Hợp. Hợp hả? Hợp. Hợp hả? Hợp. Em có mấy mối tình rồi? Em thì cũng một vài ba mối tình chị ạ. Nhưng một vài ba. Dạ. Kiểu như là trên tình bạn và dưới tình yêu ấy ạ, nó chưa có phải là thực sự sâu sắc lắm chị ạ. Ở trên tình bạn dưới tình yêu hả? Dạ đúng rồi ạ. Nhưng mà nó đã có một cái mối tình nào mà thực sự là tình yêu chưa? Hay là cả vài ba mối tình nó đều là như vậy? Em nghĩ thì là cái mối tình gọi như là gần đây nhất của em ấy là cách đây 6 năm. Trời ơi. Trời ơi, 6 năm trời. Dạ vâng ạ. Rồi cô gái là người độc thân, lo công việc thôi. Dạ đúng rồi. Vậy đó. Dạ. Dạ, nhà gái xin hết ạ. Nhà trai, mấy mối tình thông báo cho bên kia biết đi. Em thì trước giờ cũng chỉ có một mối duy nhất thôi anh ạ. Một mối thôi hả? Và nó cách đây khoảng cũng hơn 6 năm. Cũng hơn 6 năm? Dạ. Mối đó kéo dài mấy năm? Cũng được gần 1 năm ạ. Gần 1 năm thôi. Có thề non hẹn biển gì chưa? Nó cũng chưa đến cái mức đó đâu anh. Chưa tới mức đó hả? Dạ. Vậy tại sao lại chia tay? Thì nói chung là nó cũng có mâu thuẫn về bên cái tính cách. Tính cách và không các hợp, đúng cái không? luồng suy nghĩ nó khác nhau. Rồi. Dạ. Không hợp tính cách thôi. Đó là nói cho mọi người cùng biết ha. Chào em. Có nghĩa là bây giờ lý lịch trích ngang về tình sử của nhà trai nhà gái rồi gần như nhau. Như nhau. Đúng không? Chỉ nói có là trên tình bạn xíu, dưới tình yêu xíu, đúng không? Chưa có gì sâu sắc lắm. Và cũng 6 năm trời ăn ở không rồi đó. Vậy thì bây giờ cái mong muốn của em với một cái người bạn gái ở bên kia rào đây là cái gì? Cái ý trung nhân của em đó, em mong muốn bạn ấy sẽ như thế nào? Thì em muốn cái mẫu người bạn gái của em á là một người gọi là biết cư xử với mọi người, biết ứng xử và biết lo lắng cho gia đình. Và thứ hai là có cái đức tính trung thủy. Và có một số cái bên như là không có hình xăm lớn. Và không nói nhiều gì. Không nói nhiều. Rồi. Ba cái đầu á là chăm sóc gia đình nè, rồi ứng xử nè,
Rồi chung thủy đó là bản tính của người phụ nữ rồi, không có lo. Mình sao mình soi gương mà mình sao là nhiều khi mình không chung thủy thì bắt buộc tao không chung thủy thôi. Mình không chăm sóc gia đình ta thì bắt buộc tao không chăm sóc gia đình mình thôi. Mình đại khái làm đối xử với người ta sao người ta cư xử mình vậy thôi. Mình là tấm gương cho phụ nữ, thành ra đó là cái điều đó. Mà mình là tấm gương cho phụ nữ vậy? Tấm gương soi đó, thì mình đưa sao để ta soi y chang vậy đó, chứ không phải là tấm gương kia. Tấm gương soi thôi. Sao mà nói là điều ngược lại? Tức là mình phải sao thì người ta mới vậy. Còn cái chuyện mà cái xăm đó, anh nghĩ rằng là đơn giản, thời 4.0 rồi, xăm cũng là một trong cái gọi là bộ môn nghệ thuật á, bộ môn nghệ thuật tattoo đó. Đừng có xăm cả người thôi, xăm nguyên con heo trên đầu này, hay xăm con cọp cái má này thì nó kỳ thôi. Ý của em là chỉ có những cái xăm nhỏ nhỏ. Xăm bự mà. Bạn này bạn nói là đừng có hình xăm bự. Bự thì bạn ấy không thích hình xăm bự thôi, còn xăm nhỏ thì bình thường. Hãy cởi mở lưu xíu nữa nha. Hiện đại anh nghĩ rằng không đến mức mà người phụ nữ phải nhưng mà chị hỏi nè, em có thích một người phụ nữ sống lý trí không? Nhưng mà lý trí thì em cũng trị được chị. Vấn đề là em có thích hay không thôi. Có những người phụ nữ họ sống rất là tình cảm, sống rất là bản năng. Họ yêu thì là họ sống chết với cái tình yêu đó, thậm chí là mù quáng. Nhưng mà cũng có những người phụ nữ ta cực kỳ lý trí luôn. Yêu người ta biết control cái tình cảm của mình, chứ người ta không có bị gọi là bị lụy đó, em hiểu không? Thì em thích cái mẫu người nào? Thì cái mẫu người đó thì với em là hợp. Là mẫu người nào? Là mẫu người mà dứt khoát trong chuyện tình cảm. Dứt khoát tức là sống lý trí đúng không? Vậy thì bên đây chỉ là 90% rồi đó em. Lý trí 6 năm trời rồi, không nhúc nhích một cái gì hết trơn hết trọi. Tôi qua đàn gái thôi sao nha. Ok. Dạ em chào anh. Gái. Dạ. Dễ thương. Làm trong một công ty du lịch mà ở bộ phận gọi là voucher VIP đó. Trời ơi. Đó thì phải gặp những khách rất là đúng là VIP đó mà và cách giao tiếp ứng xử rất là tốt đó, mới nằm ở vị trí đó. Ha? Dạ em cảm ơn anh. Đấy. Nói tóm lại là đàn trai nhìn qua là thấy ok. Được rồi đó. Em không thích đàn ông có điều gì? Em không thích đàn ông hút thuốc. Tối kỵ đó. Dạ. Chưa? Anh nói rồi, thế nào dù đúng xảy ra thôi. Rồi chúc hai bạn thỏa thuận với nhau đi ha. Rồi không thích gì nữa? Dạ lăng nhăng nữa anh ạ. Em thì là một người cực kỳ trung thủy. Đúng và rồi, bạn kia muốn em trung thủy. Dạ, và em đòi hỏi cái sự trung thủy ở người bạn trai của mình rất cao. Nói chung ai cũng mong muốn sự trung thủy của đối phương cả. Và ngay cái người kia, bất cứ người nào họ cũng muốn trung thủy, nhưng đôi khi có những vấn đề xảy ra trong cuộc sống đó đẩy đưa họ không chung thủy thôi. Chứ anh nghĩ rằng con người thì bao giờ họ cũng đang hướng đến cái thiện, hướng đến những điều tốt đẹp nhất. Dạ. Rồi em thích mẫu người lý tưởng như thế nào? Em mong muốn là một người độc lập thôi. Độc lập về suy nghĩ, độc lập về tài chính. Và có những cái gọi như là quyết đoán trong cái công việc lẫn cuộc sống. Dạ. Rồi còn ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì nói chung là em cũng mong muốn một người cái tướng mạo ưa nhìn một chút. Cao hơn cao em? Tầm khoảng 1m8 trở lên là được. Ôi trời ơi, ở đâu mà người Việt mà em tìm đâu mà 1m8 mà dễ dàng vậy? Em mét nhiêu em sang sảng em nói cho chị nghe coi. Em 1m72 chị. 1m72 là quá rồi. Ha. Vậy được rồi. 1m8 khó chịu lắm. Vô cao quá, cao. Em xin lỗi, em nói nhầm là 1m68. 1m68 rồi, mình vô định mình là coi như là hơn mức bình thường. Tới 4 phân lận đúng không cưng? Làm vừa 1m8. Em nói nhầm 1m68. 8m72 yên tâm đi. Rồi, ok. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân rồi mình cho họ gặp mặt nha. Em đi với ai vậy? Dạ em đi cùng với mẹ em rồi anh chị của em với cả bạn của em ạ. Rồi có gia đình nữa. Xin chào bác, chào cả nhà. Mình có ý kiến thế nào về chàng rể tương lai này không bác? Dạ mời đại diện nhà gái đi ạ. Đúng rồi, mời mẹ trước đi. Người lớn trước đi nào. Chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Dạ. Tôi là mẹ của cháu Lan. Thì làm cha làm mẹ thì ai cũng muốn cho con mình có một gia đình nhỏ. Nhưng mà cũng chưa tới duyên. Nhưng mà hôm nay đến đây thì cũng là một cái duyên nợ rồi. Tôi cũng muốn cho các con tiến tới một cuộc hôn nhân gọi là đích thực. Mà thật sự là có được thì các con hãy cho nhau một cơ hội.
Xin cảm ơn. Nhưng mà bác thấy chàng rể tương lai này thấy chàng rể tương lai thì cũng được. Còn theo quyết định của hai các cháu nữa chứ. Rồi. Cảm ơn bác. Đây là gì của Lan? Em là Ngọc Ánh, là bạn thân của Lan ạ. Bạn thân rồi. Dạ. Bạn thân là hiểu hết rồi ha. Dạ. Hiểu tính hết rồi, thấy hợp với Lan không? Lan thì thấy bạn này thì cũng hiền và cũng chững chạc. Đấy, và tuy nhiên thì hai bạn cứ nói chuyện thêm một thời gian rồi cũng cho mình cái cơ hội để tìm hiểu nhau. Thì đấy là điều mà mẹ với lại anh chị đều mong muốn. Rồi, cảm ơn cả nhà. Em trai đi với ai? Hôm nay em đi một mình anh ạ. Đi một mình hả? Dạ. Rồi không sao. Có tất cả những người đang ủng hộ em và đặc biệt là anh tại vì đàn trai luôn cho. Dạ. Nhá. Em cảm ơn. Được rồi. Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt. Đúng rồi. Rồi xem họ gặp gỡ nhau thế nào, trao đổi thế nào rồi mình tính tiếp nha. Dạ. Mở rào. Rồi, bắt đầu đi em trai. Dạ, anh có món quà tặng em. Dạ, cảm ơn anh. Đây, em cũng có quà đây. Tặng anh một bộ đồ. Cảm ơn em. Dạ. Tặng gì đấy? Tặng đó chia vui cho tất cả mọi người biết là tặng cái gì nào. Dạ, em là một người rất là thích đá banh. Em xem đá banh và cũng thích đá luôn. Dạ, câu lạc bộ yêu thích của em là Barcelona. Nên là em tặng cho anh một bộ đồ thể thao của Barcelona. Ủa bạn em gái em thích bao bóng, em ở thích vị trí nào? Dạ em tiền đạo anh ạ. Trời ơi. Trời đất ơi. Đó tiền đạo luôn hả? Dữ vậy ta. Dạ. Rồi đưa đây, đưa chị cầm gấu giùm Dạ. cho. Đang lạnh quá đây này, ý con thỏ. Con này là con thỏ. Bạn trai có thích chơi đá bóng không? Dạ em thì không chơi đá bóng anh ạ. Em chơi bóng chuyền. Vậy à? Vậy thôi mỗi đứa sân chơi riêng đi. Anh có sở thích gì? Thì sở thích của anh là ca hát và một số cái việc tự mình làm thôi. Rồi ca hát liền luôn. Hát liền tặng bạn gái luôn, sở thích ca hát luôn. Thì đến với hôm nay thì em cũng mang đến một bài hát là bài hát Bức Thư Tình thứ 2 ạ. Khi anh đưa mắt nhìn em qua tấm gương, ta đã gặp nhau bối rối thật lâu. Đêm nay dường như những ánh mắt muốn đi kiếm tìm nhau. Anh muốn nói với em những điều thật lớn lao, sẽ luôn ở đây đợi tim anh tình yêu khát vọng. Phút giây anh nghẹn lời vì biết em yêu anh, và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ, vì yêu em ngày mai anh thêm vững bước trên con đường dài. Anh nhớ em bạn đời ơi, anh mơ môi sang tình xanh, mắt anh kiếm tìm, tai anh lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi, vào vòng tay anh rộng mở đón em vào lòng. Hát hay đó, nhưng hơi nhỏ, cũng nghe phải rướng lên nè. Em đang viêm họng vậy. Có mê Duy Mạnh không vậy em? Em có mê Duy Mạnh không? Dạ không, em sao em hát luyến lấy giống anh Duy Mạnh quá vậy? Thôi, bạn gái cảm nhận thế nào? Em thấy bạn trai cũng là một người hiền lành. Hiền lành đấy. Nhìn cũng chân thật. Dạ. Rồi, bây giờ em hát tặng bạn trai lại đi. Dạ, em xin hát một đoạn nhỏ trong bài Tình Ngỡ Là Mơ ạ. Cùng nắm chân tay, cùng xây đắp ngày mai, nguyện cho bao yêu thương chẳng phai tàn, tìm đến bình yên, tìm đến những vần thơ,
Tình yêu bên cung đàn ca hát, rồi những nụ hoa hạnh phúc trong ngày qua. Từ trên đôi môi yêu những tiếng cười, cùng nắm chặt tay. Em quên mất cái đoạn rồi, được rồi. Hát giao lưu văn nghệ cho nó thoải mái trước khi người ta vào câu chuyện nha. Bây giờ các bạn thật sự thoải mái ra ha. Đỡ run rồi, nào hãy nhìn thẳng mặt nhau, quay cái ghế đối diện mặt nào. Đó, cảm nhận về nhau đi. Nãy giờ nghe nói chuyện nè, rồi nghe hát nè, rồi. Thì thấy bạn cũng khá là xinh. Cái mẫu người của mình là có một cái mái tóc dài thì mình rất thích. Thì không biết là bạn quan niệm như thế nào về tình yêu nhỉ? Theo như mình ấy thì tình yêu thì không thể hiện qua lời nói mà qua hành động. Và mình cũng không thích những người mà nói nhiều. Mình thích những người mà nói ít và làm nhiều. Thích chứng tỏ bằng hành động hơn là bằng lời nói. Và mình cũng không thích những người đàn ông mà nói những quá nhiều lời hoa mỹ. Vì mình đã mẫn cảm với những cái lời nói đó rồi. Cho nên là mình thích những người nào mà dùng hành động để chứng tỏ bản thân, chứ không phải là lời nói. Bạn có cái sở thích du lịch không? Anh đi. Dạ. Anh cho nó tình cộm. Anh có thích đi du lịch không? Thực ra thì cũng có ý định muốn đi du lịch thật, nhưng mà về cái thời gian thì nó cũng chưa có cho phép. Cho nên là một thời gian sau thì chắc cũng có lẽ cũng sẽ đi du lịch một lần. Tại vì em là người rất là thích di chuyển. Ngành nghề thì là ngành nghề du lịch rồi, cho nên là thực sự sở thích là rất thích đi khám phá những cái vùng đất mới và thích di chuyển liên tục. Còn cái sở thích chính là du lịch và đá banh, xem đá banh. Thì cũng hy vọng là anh có thể là đổi sở thích lại một chút xíu, có thể là cùng nhau đi xem những trận bóng yêu thích. Cũng được ạ. Đá không lại em đâu. Em đá không lại đâu ơi. Thì bây giờ đổi qua đổi lại, nói chung là bạn này thì thêm cái sở thích đá banh, bạn kia thêm sở thích bóng chuyền. Bóng rổ hay bóng chuyền cưng? Em bóng chuyền ạ. Bóng chuyền hay lắm á. Bây giờ ta hẹn hò thế nào đó, mỗi tuần mấy lần ở đâu đó, đâu thử xem. Thì hiện tại anh đang ở bên quận Bình Thạnh. Thì nếu mà mình gần nhau cũng ở trên Sài Gòn thì có khi có thể gặp nhau bất cứ lúc nào cũng được. Em thì làm việc ở tại quận 1. Làm sống thì ở Bình Dương, nhưng mà hầu hết là cái thời gian là ở trên quận 1. Thì thời gian làm là có ngày nghỉ thứ Bảy và Chủ nhật. Thì cũng có thời gian, nếu như mà ngày cuối tuần có thể hẹn hò là cũng có thời gian. Thì công việc của anh thì cũng làm được nghỉ thứ Bảy Chủ nhật. Thì cái thời gian nếu mà mình có thời gian rảnh thì cho nhau một cái thời gian nào đó để mình hẹn hò với nhau. Anh có phải là người thích người ra trường không? Không, thì bản tính là một người độc lập chứ không có gia trưởng. Nhưng mà mình có thể là bỏ thuốc được không? Cái đó thì sẽ cố gắng hết sức. Thôi, bây giờ là nếu tương lai nợ nó tới đó, giờ duyên rồi nợ nó tới nữa đó, thì hai bạn sẽ hướng đến mục đích sống ở đâu, phát triển kinh tế thế nào, rồi tiền bạc ai giữ, con cái thì sao đó, thử mình bàn luận thử coi sao. Thì thực ra thì em là con út trong nhà, nhưng mà đối với nhà em thì không có làm dâu. Không, em nói với bên kia kìa, nói với anh chi. Đó, bên đó nó nói theo anh thì thế nào đó, bắt đầu đi. Nào, mạnh dạn lên nào. Anh thì sau này nếu mà có duyên nợ với nhau á, thì anh cũng mong muốn là sống và làm việc ở trên thành phố. Còn cái việc mà làm dâu ấy thì gia đình không bắt buộc. Cho dù là con út đi chăng nữa thì cũng không bắt buộc. Thì cho cái lớp trẻ và lớp người lớn để tách sống nhau, cho nó độc lập ra để mình dễ thở sau này. Còn về con cái thì chỉ mong được 2 đứa là đủ. Còn về tài chính thì em không giữ. Trả lời rồi, nhắc hoài. Không nghe bên đàn trai nói hả? Tài chính thì em giữ. Vậy hả? Không người nghe. Ta đã tự nguyện cách quan sinh. trọng nhất là vụ tiền này mà không nghe nói kỳ quá. Rồi nói rồi khỏe, về đàn gái giữ ha. Rồi. Dạ. Thực ra thì ở về nữ công gia chánh thì em cũng không có giỏi, nhưng mà nấu ăn thì có thể nấu ăn được, ăn được. Giữ tiền em giữ được hả? Giữ tiền thì em giữ được. Dạ. Nếu
có một cuộc cãi nhau, mâu thuẫn thật là lớn, thì ai sẽ là người xin lỗi trước, ai sẽ là người nhường người kia? Thì đối với em thì đa số bên kia nói với bên kia. Khi đa số mà những cái thời gian mà có một cái sự mâu thuẫn lớn á, thì anh sẽ thường là sẽ im lặng để cho nó bớt cái cơn giận đi đã, rồi mình nói chuyện. Chứ trong cái thời gian mà đang căng thẳng với nhau không thể nào giải quyết được cái vấn đề, phải để cho vấn đề nó nguội xuống thì mới nói chuyện lại. Nhưng mà cái này nó cũng xảy ra một cái vấn đề, đó là nếu mà cả hai người cùng im lặng thì sẽ dẫn đến là rất là khó nói chuyện lại với nhau được. Thì trong cái cuộc cãi vã thì bắt buộc là sẽ phải có một người mà chịu nhường nhịn một chút xíu để mà kéo lại tình cảm của hai người, chứ không thể hai người cùng im lặng. Em thì cũng là thuộc cái tiếp người mà nếu như mà có cái vấn đề gì là cũng sẽ im lặng chứ không có mở lời trước. Thì cái vấn đề đấy thì tự mình sẽ tìm một cách đó để mà giải quyết đó thôi. Cuộc sống thì nó có muôn ngàn cái để mình suy nghĩ. Anh làm bên lập trình web. Lập trình web. Thời gian những người IT lập trình ấy thì thường là rất là bận, làm việc khuya. Thực ra thì công việc của anh thì nó cũng không bận cho lắm. Công việc nó không có nhiều, nhưng mà thời gian thì thường là 6 giờ mới về. Cho nên là về nhà tới phòng thì nó hơi trễ. Anh có làm bên mảng marketing không? Marketing thì cũng không. Anh không làm bên mảng đấy. Anh thấy hai bạn có vấn đề này nè. Bạn gái làm du lịch, có thể nói muốn có những cái chuyến đi không dừng lại. Bạn ấy có vẻ hơi lãng mạn chút xíu. Bạn trai thì làm IT, có vẻ hơi khô khan chút xíu. Đây là cái mấu chốt mà hai bạn cần cân bằng với nhau. Thử trao đổi xem. Anh Linh, em không phải là tiếp người lãng mạn đâu. Bạn em này là người lý khá trí là lắm á. Khá là thực tế. Nhưng mà bạn này là mở. Bạn là cái người không phải mở nói chuyện đó. lãng mạn ở đây là chuyện gì, tình cảm gì. Nhưng mà với bạn á, thật sự bạn yêu phong cảnh, yêu thiên nhiên, yêu rồi. Rất nhiều mọi sự xung quanh. Mà bạn luôn luôn yêu những cái điều mới, muốn khám phá. Còn bạn trai thì ôm cái máy vi tính ngồi trong phòng, bao giờ cũng khô khan với máy vi tính đó. Chắc chắn rằng hai con người này sẽ là hai cái trạng thái khác nhau hoàn toàn luôn. Để cân bằng điều đó mới quan trọng. Dạ. Thì đối với anh thì cái việc mà không phải là IT lúc nào cũng khô khan. Nhìn người ta bên ngoài như thế nhưng mà bên trong á, đối với anh thì nó lại khác. Là một người rất là yêu thương động vật, và đa số là thích đi khám phá những cái vùng đất và nó hoang sơ hơn. Chứ không phải là IT nó cứ phải lúc nào cũng gắn với cái máy tính. Nhưng mà bạn là cái người mà cũng có thể thích nghi được với cái sự mà mở của bạn gái đúng không? Vậy thì tốt rồi. Có hai cái này, đứa vậy là tại vì á, là bạn gái á, đi làm du lịch đi suốt ngày luôn, đi hết chỗ này chỗ kia, đi hoài. Em ngồi trong phòng ôm cái máy thế, lúc nào nó em đang ở đâu vậy, hay là lo lắng bạn ấy đi có ai để ý cô gái xinh đẹp mà đi là nhiều người chú ý lắm á. Đấy, để làm sao cân bằng cái chuyện đó. Không, nhưng mà bạn này là đâu phải tourist guide đâu, bạn này làm trong văn phòng mà. Bạn này là văn ý phòng. bạn nói là bạn muốn điều đi phối. Không phải, ý bạn gái á, nãy bạn nói là bạn luôn luôn muốn những chuyến đi. Thì đó là mong muốn thôi, thì bạn kia cũng mong muốn. Con người này là con người làm luôn muốn khám phá tất cả mọi thứ. Thành ra là đó, em có ghen không? Nếu như bạn ấy đi, hay em cứ ngồi suốt trong phòng, anh là đàn ông anh ghen à? Bạn gái mình cứ đi suốt ngày, cứ đi du lịch, mình ngồi trong phòng cứ ôm cái máy hoài, nhiều khi bực bội sao em không có nhà với anh thì sao? Thì cái đó thực ra thì bây giờ nó bình đẳng anh ạ. Công việc nam có, nữ cũng có. Chứ không phải là như ngày xưa là đàn ông đi làm kiếm tiền. Bây giờ phụ nữ người ta cũng làm ra tiền. Thì bây giờ công việc của ai người đấy làm. Mình không thể nào mà vợ tôi đi làm, tôi ở nhà tôi ngồi tôi ghen. Không có. Thì vợ mình cũng làm ra tiền như mình, tại sao mình ghen làm gì? Rồi, được, vậy thì được đó. Quá hay. Đó, vậy thì được nhá. Rồi. Rồi hai bạn thế này, chúng ta đi đến nhau nào. Em hãy đứng lên đến nắm tay bạn gái. Chúng ta có 30 giây nhìn thẳng vào mắt nhau và nói lên cảm xúc của mình với người đối diện. Nói gì đây? Mời em trai mạnh dạn lên nào. 30 giây nhìn thẳng mắt nhau. Thì đến với lần này thì cũng coi như là mình có duyên với nhau. Thì anh mong là mình cũng cho nhau một cái cơ hội thì mình tìm hiểu nhau. Bạn ấy nói gì có thể dịch cho anh nghe được không?
Linh muốn Vân dịch không? Tại Vân coi khẩu hình miệng, Vân đoán được chữ. Thôi thì đến được với nhau, đây là một cái duyên. Thế cho nên là em nói lớn lên coi nè. Thì để mà cho nhau một cái cơ hội để mà mình có thể tiến đến cái tương lai ấy, thì anh mong là anh có thể dẫn em đi trong những chuyến đi mới của em. Cảm ơn anh. Em gái chưa chở. Mình nói rồi đấy, ta nói chứ. Nào em gái. Em thì chỉ có một cái mong muốn là anh bỏ thuốc thôi. Và nếu như mà anh làm được điều đó thì nói chung là mình cũng nên cho nhau một cơ hội để có thể là tìm hiểu thêm. Rồi, được rồi. Về vị trí đi các bạn. Tôi thấy ổn rồi đó. Phấn khởi đấy. Vấn đề là bỏ Ngoài thuốc đây. thôi. Bỏ được không? Từ từ bỏ anh ạ. Từ từ bỏ. Nó cũng khó chứ anh. Đấy, 1m72 đã Từ cao từ. cao ngút ngàn rồi. Nào, để tay nút bấm đi các bạn. Đến lúc ta đưa ra quyết Bên định đây. của trái tim mình. Bên tay trái. Đó. Hai bạn hướng thẳng về phía trước. Suy nghĩ thật kỹ. Đây là cái duyên để xem có nợ với nhau hay không. Nếu trái tim mình thật sự rung động thì mình đừng ngần ngại bấm ngay cái nút đó. Nếu chúng ta cảm giác rằng đây không phải là một nửa yêu thương của mình, không cần phải bấm nút. Nút bấm đó nhường cho nhiều người khác. Chúng ta đang đối mặt với gia đình, ông bà, cha mẹ, bà con hàng xóm và hàng triệu người. Chúng ta đừng bao giờ làm sai với trái tim của mình. Hãy làm đúng những gì trái tim mách bảo nha. Đó, nè. Sau Bé 3 Thỏ. tiếng đếm ta sẽ quyết định. Bé Thỏ tôi đang nắm bế đây rồi nha. Bé Thỏ nha. Bé Thỏ. Bấm nút là chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó nha. Rồi. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng, chúc mừng. Trái tim đã đỏ. Hãy nắm tay nhau nào. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Và bây giờ có mẹ và gia đình bạn gái ở đây. Mình hãy nói gì và hứa gì đi với gia đình đi. Thì đây để mà nắm tay được con gái bác như thế này thì con cũng mong là bác cho con một cái cơ hội để hai đứa con tìm hiểu nhau. Thì nếu mà có để mà tiến được tới hôn nhân ấy, thì nó lại càng tốt ạ. Nè thấy không? Hay không? Nè nhìn đi. Hình lớn không có, mình xăm nhỏ là có nha em. Biết đâu đó có xăm lớn nữa sợ. Không có ạ, chỉ có ở đây thôi ạ. Không, xăm cái chuyện nhỏ thôi mà. Xăm một vài cái hình kỷ niệm không sao cả. Bạn gái nói gì với tất cả mọi người đi. Nói gì với mẹ của mình và anh chị em của mình đi nào. Em cũng rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình. Và rất là cảm ơn mẹ, rồi cảm ơn anh chị, cảm ơn bạn đã đến đây để cổ vũ cho em. Thì em cũng mong muốn là mình sẽ bắt đầu được một mối quan hệ nghiêm túc và có thể là đi xa hơn. Hôm nay có 2 cặp đôi. Một cặp là chuẩn bị đám cưới, một cặp đã cưới rồi, có tin vui 4 tuần rồi. Một cặp vừa mới đăng ký kết hôn ngày hôm nay đến đây để tặng một con heo quay và một cái giỏ quà. Và hy vọng rằng đó là cái hạnh phúc nó sẽ lan tỏa đến cặp đôi này. Và 2 cặp kia là chỉ chưa tới 8 tháng họ đã cưới nhau rồi đấy ha. Và bây giờ thì bạn trai nào bạn đặt một cái gọi là đánh dấu á. Đánh dấu mối tình của mình. Xin phép bác. Con cũng xin phép bác con được hôn con gái bác. Đấy. Đấy, mẹ xúc động khóc luôn kìa. Con biết không, những cái nụ hôn nhẹ nhàng như thế nó đánh dấu biết bao nhiêu là mối tình đã được kết hôn, đã có những đứa trẻ ra đời đó bác. Đây nó phải nói là rất là nhiều cặp đôi đã cưới nhau trong vòng gần 10 năm qua đó bác ạ. Và hy vọng rằng hôm nay con của bác cũng có duyên có nợ nha. Thôi, chúc hai bạn sớm tìm được tiếng nói chung, sớm về ăn cơm chung. Hạnh phúc nha. Cảm ơn ạ. Đây là những món quà mà Đây. chúng tôi dành cho các bạn.
Mắc he viên uống mọc tóc, ngăn ngừa rụng tóc. Này, về tặng cho phụ huynh cũng được. Dạ, em cảm ơn. Mấy người lớn tuổi hay rụng tóc á. Tôi lớn nó cũng rụng nhiều lắm. Cái này sẽ là đi phượt đây. Bạn gái thích nè ha. Dạ. Đó, đi du lịch. Đi du lịch, đi phượt. Mỗi người cái nón bảo hiểm ha. Đó, khi đi du lịch đó thì quánh miếng son môi. Đó, bộ son môi Eureka 5 màu, quánh rất là đẹp nha. Đó, của thép Vina QA. Đây, còn đây là bé thỏ của hai bạn nè. Bé thỏ nè. Rồi, cầm đây đi. là món quà của máy lọc nước Toshiba. Gửi tặng các bạn. Rồi, hết chưa nè? Rất là nhiều món quà. Rồi đi xuống đi chị đưa. Hãy nhớ tới ngày hôm nay, hãy giữ tất cả những kỷ niệm, những ấn tượng trong ngày hôm nay. Và tất cả những cái hành trình lịch sử ngày hôm nay nó nằm mãi mãi trên mạng xã hội. Sau này các bạn có giận nhau, các bạn có làm sai điều gì đó, các bạn xem lại. Đó chính là cái minh chứng mà các bạn đã hứa với tất cả mọi người nha. Chúc tất cả mọi điều may mắn nhất. Rồi. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn hai đứa. Dạ em cảm ơn chị. Đây kìa. Giờ thì mình nắm chặt luôn. Rồi, nắm được luôn rồi sao nữa? Mình chỉ cần mình nói Khách sạn. không. Sao nữa? Nắm được rồi sao nữa? Thì lúc đó mình chỉ cần nói câu là sau này mà thành vợ chồng thì ông trời ông định rồi. Còn bây giờ có duyên thì chúng ta cứ nắm bắt với nhau đi. Rồi, được luôn. Chưa được. Cái mặt anh gian quá mà hèn chi bậy bạ hết sức. Bỏ mấy cái ý định đó đi nha không? Rồi ai đưa biết gì đâu. Tầm bậy, Bậy tầm bạ không. Trời mới 4 năm hơn mà nhào vô nắm tay nữa rồi. Nè mà nói nghe nè, quay nhìn coi. Sao mắt đỏ như vậy? Em tên là Lê Thị Nguyệt Nga, năm nay em 25 tuổi. Em đến từ Gia Lai và hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Em làm công việc gì? Công việc chính của em là giáo viên. Dạ. Giáo viên dạy cấp mấy em? Dạy cấp 2 ạ. Dạy cấp 2. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Chào bạn. Chào quý khán giả. Em tên là Mạnh, em quê gốc từ Hà Tĩnh. Hiện thì em đang công tác tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh. Em làm gì? Em làm bên truyền hình số. Truyền hình số hả? Em làm về số hay truyền hình? Truyền hình số. Em bao nhiêu Cụ tuổi thể, chị chưa cụ thể làm gì? Hiện tại thì em đang là trưởng phòng kỹ thuật. Làm kỹ thuật. Dạ. Quan trọng lắm đó em, kỹ thuật số là kỹ thuật hết sức là quan trọng. Rồi bây giờ chưa có nghe bạn trai nhiêu tuổi? Dạ em 26 tuổi chị. 26 tuổi. Rồi, bây giờ bạn gái hãy giới thiệu một chút xíu về mình đi em. Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Thực ra là ưu điểm của em là vui vẻ, hòa đồng, biết quan tâm chia sẻ với bạn bè, biết lắng nghe. Dạ. Còn khuyết điểm của em có lẽ là nóng tính, hơi nóng tính một chút, với lại hơi kỹ tính và dễ chán. Dễ gì? Dễ chán. Dễ chán. Dạ. Ví dụ là mình làm công việc gì làm nửa chừng cái không xong cái mình chán mình bỏ hả? Dạ không, công việc thì không. Công việc thì nếu mà làm thì em làm, còn dễ chán ở đây có nghĩa là tình cảm á. Ví dụ gặp một nam mà không có hiểu em lắm, hoặc là không giống như là không có biết quan tâm tới mình hoặc là gì đó thì em sẽ rất là dễ chán. Dạ. Cái này nguy hiểm nha, dễ chán người yêu nguy hiểm lắm mà. Em trải qua mấy mối tình rồi em? Thực ra thì em cũng chưa có mối tình chính thức nào ạ. Thì gặp ai cũng chán hết trơn hả? Dạ không. 20 mấy tuổi rồi mà chưa có chưa có một mối tình nào hết. 25 tuổi ạ. Mà chưa có một mối tình nào hết. Dạ chưa có mối tình chính thức nào hết chị. Chính thức, rồi mấy cái râu ria thì ví dụ như quen bao lâu là em chán? Ví dụ như tìm hiểu thực ra là cũng chưa có quen chị. Thực ra là chắc là do em không có duyên với ai hết, nên là thực ra gặp một thời gian thì hai người không có liên lạc nữa thì người ta đi lấy vợ mất tiêu rồi. Đặc biệt quá ha. Em có hiểu là nguyên nhân tại sao gì như vậy không? Có lẽ em thì thường dành nhiều thời gian cho bạn bè hơn. Ví dụ thời sinh viên thì em cũng có thích một bạn trong lớp, nhưng mà em nghĩ lúc đó em còn đang đi học á, nên là em không đặt nặng vấn đề tình cảm lên, nên là thường hay quan tâm đến bạn bè nhiều hơn là cái người. Bây giờ đã muốn có bạn trai chưa? Phải tập trung vô quan tâm cho bạn trai mới được. Có lẽ là cũng đến tuổi rồi. Chứ bạn bè để lấy chồng hết trơn rồi đúng không? Dạ gần hết luôn rồi chị. Đó, thấy chưa? Ráng nha em, đừng làm gì cho bạn ấy chán nha. Chán là xong luôn á. Rồi bạn trai thì sao? Em điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm yếu trước đi. Điểm yếu của em thì em biết hút thuốc. Hút thuốc? Cũng nhiều không? Cũng không nhiều lắm. Rồi bỏ bớt nha. Còn gì nữa?
thường hay đi nhậu. Hay nhậu nữa, hai cái điểm yếu ha. Trời ơi trời. Rồi gì nữa? Cũng hay rụt rè trong cái vấn đề về tình cảm giữa nam và nữ. Mấy mối tình rồi? Chưa có mối tình nào. Hả? Cặp này sao cũng giống nhau quá vậy? Lý Chưa do có mối sao tình em? nào. Dạ, trước thì cũng có thích nhưng mà thích chỉ thích vậy thôi, nhưng mà chưa đầu vào đâu hết. Đi nhậu quá ai chịu. Sau này mới nhậu. Sau này mới nhậu hả? Còn lúc trước không có đúng không? Trước còn đi học thì ít nhậu. Bây giờ có người yêu rồi bỏ nhậu bỏ hút thuốc được không? Hên xui à? Hên xui hả? Khó lắm. Nhưng mà giờ hỏi hai bạn này tức quá, sao hai người mà không có người nào có mối tình nào hết vậy? Em chơi là em chơi với bạn trai hay chơi với bạn gái? Bạn bè của em á là anh trai nhiều hay gái nhiều? Đa số là gái nhiều hơn trai ạ. Rồi em chơi với bạn thì em có mau chán bạn không? Dạ không ạ. Bạn gái là chơi hoài, rồi bạn trai là mau chán hả? Nói chung là trước giờ thì em nói chung giống như là em thích đi chơi với bạn bè hoặc là gặp một bạn nam nào đó trong nhóm thì nói chung là mình đặt về vấn đề bạn bè nhiều hơn tình cảm, nên mình cũng chưa có nghĩ sâu xa như vậy. Em có thích cái cô bạn gái nào đặc biệt không? Dạ không. Em không thích bạn gái nhưng mà thích chơi. Thích chơi thôi. Dạ. Em có chắc là em thích con trai không? Nhiều khi cũng nghi ngờ lắm nên giờ phải nhờ đến chương trình để tìm bạn trai gấp. Có nghi ngờ luôn hả? Bạn trai sao? Đó giờ có thích con gái không? Có chứ. Có nắm tay lần nào chưa? Chưa được nắm lần nào. Trời ơi, em có nắm tay bạn trai nào chưa? Dạ chưa có bạn trai. Là chưa nắm luôn. Bạn trai bình thường thì cũng bình thường. Gọi là người cuối cùng còn sót lại. Đâu có người cuối cùng anh. Hai người còn sót lại. Hai người sót lại. Ủa đó giờ em có tán gái lần nào chưa? Tán rồi nhưng không có được. Tán sao? Ông giơ tay ông tán cái bóp. Cũng được bạn bè rồi các anh chỉ cho cách tán. Chỉ là sao bí kíp tán gái của em sao mà không dính được gì cho vậy? Đúng rồi. Thì họ cũng chỉ cho cách gặp mặt nói chuyện rồi rủ đi cà phê, đi khách sạn. Ôi cái gì vậy ông ơi? Cái gì chưa nắm tay mà ông đi khách sạn hả? Ông quay cái ghế qua đây coi. Giỡn mặt hả? Bởi vậy ta mới bỏ chạy rồi đó. Trời đất ơi, ai chỉ ác vậy? Ai chỉ vậy? Dạ bạn bè. Bạn em chơi ác quá. Rồi em có thí nghiệm với ai thử chưa? Dạ chưa được. Chưa là có thử mà chưa được. Không Ta chạy mất dép. Chưa có cơ hội để rủ đi. Ông chắc cũng có thử rồi, mới quen nhau em đi khách sạn rồi. Trời ơi, tôi hiểu tại sao ông ế rồi. Là bí kíp đó có xài chưa, hỏi thiệt? Xài thì mới xài, chỉ xài cái cách để bắt đầu nắm tay thôi. Làm ta ve rồi, tại ta biết cái ý đồ sâu xa của không, chưa nắm được. Nhưng mà cái mặt nó toát lên cái chữ khách sạn người ta đi, hiểu không? Ở đâu vậy trời? Bạn nào mà ác thiệt bí kíp gì? Đâu từng bước sao? Từng bước cái bí kíp đó, bước trang 1, trang 2, trang 3, trang cuối. Trang cuối mới là khách sạn đúng không? Bây giờ cái trang 1, trang 2, trang 3 là gì anh nói nghe thử coi. Phải nói hết luôn rồi. Đúng rồi, mình nói hết mấy trang rồi, tôi chỉ trang nào xài được. Thì đầu tiên thì cứ tập làm quen, nói chuyện vu vơ về quê quán. Rồi, quê quán. Sau đó thì cứ tiếp tục như vậy, khoảng 4-5 hôm sau thì mình chủ động nắm tay họ đi. 4-5 hôm chủ động nắm tay rồi sao nữa? Nếu mà họ rụt tay luôn thì thôi mình bỏ qua. Trời ơi. Vậy là anh chỉ mới đi được tới cái bước đó thôi đó đúng không? Rồi nếu rồi nắm tay mà nếu người ta để thì bước kế tiếp là gì nữa? Nếu mà họ thấy ngừng run có ý định giật thì mình nắm chặt luôn. Rồi nắm được luôn rồi sao nữa? Mình chỉ cần mình nói khách sạn. Không. Sao nữa? Nắm được rồi sao nữa? Thì lúc đó mình chỉ cần nói câu sau này mà thành vợ chồng thì ông trời ông định rồi, còn bây giờ có duyên thì chúng ta cứ nắm bắt với nhau đi. Rồi được luôn. Chưa được. Cái mặt anh gian quá mà hèn chi bậy bạ hết sức. Bỏ mấy cái ý định đó đi nghe không? Rồi ai đưa bí kíp gì đâu. Tầm bậy tầm bạ không. Trời mới 4-5 hôm mà nhào vô nắm tay đó rồi. Nè mà nói nghe nè, quay nhìn coi. Sao mặt đỏ dữ vậy? Trước khi lên đây có nhậu không vậy? Dạ không chị. Chứ sao mà thấy mặt mày đỏ ngầu chắc vậy? anh đèn gần quá.
Đâu đứng lên coi sao lỏng khổng lòng khòng vậy nè. Nhậu quá, hút thuốc quá mà mập không nổi. Cao mét mấy? Dạ 1m72. Vậy á hả? Ngồi xuống đi, đâu có tật xấu gì nữa không? Xấu hả? Tật xấu ít lắm, không có đâu. Chỉ có 2 cái đó. Có tật xấu gì đâu, nó nhậu nó quậy thôi chứ có gì đâu. Rồi bây giờ là muốn lấy vợ chưa? Ngồi xuống đi được rồi. Muốn lấy vợ chưa? Bây giờ thì cũng muốn. Bao lâu nữa lấy vợ được? Nếu mà tốt thì năm sau đi. Năm sau. Muốn lấy người vợ như thế nào? Người vợ dễ nhìn, hiền, da trắng xíu. Có cái mẫu người lý tưởng giống ai không? Không có. Da trắng xíu. Cái gì không thích ở người bạn gái? Móc lai á. Móc lai là cái gì? Nhiều màu á. Nhuộm tóc á hả? Có gì đâu không thích, ta nhuộm đẹp mà, ta nhuộm phụ nữ phải làm đẹp chứ. Nhiều khi nó nhuộm nhiều màu quá nhìn xấu chị. Ông bỏ nhậu đi, người ta không nhuộm. Bên kia mà không nhuộm nha, về bỏ nhậu. Nhớ nha. Rồi ok. Còn gì nữa không? Có gì không thích người bạn gái nữa không? Xăm mình. Có xăm. Có xăm hả? Có. Cái này suy nghĩ lại ha. Nếu lấy nhau về thì ở đâu? Bạn bên kia thích ở đâu thì em ở đó. Thì em chiều lắm. Kỳ vậy, lấy vợ phải có nhà có cửa lo cho vợ con chứ. Rồi đang có ý định mua đất ở Củ Chi. Phải vậy chứ. Bạn thích ở khách sạn được không? Không. Được rồi. Trời ơi trời, đừng có nghe theo cái bí kíp của ổng nha không? Bình tĩnh ngồi nguyên đến quan xem bạn gái thế nào nha. Chào em gái. Bây giờ em nghe nói chuyện em cảm nhận như thế nào? Cũng là một người khá vui vẻ. Bạn thật thà, bạn không có giấu. Đúng rồi. Đó là một điểm rất hài lòng với bạn, chứ không phải như người ta giấu đi thì em không thích. Nhưng mà thấy thế thì nó cũng hơi nhanh. Mới quen vào đây khách sạn này kỳ quá. Không, cái đó người ta dạy ảnh thôi. Mà anh mới làm có tới cái nước là hỏi thăm nhà cửa xong cái chuẩn bị nắm tay là người ta đi rồi. Anh hiền, anh này cho thấy anh hiền tới mức như vậy đó, mày hiểu không? Nó xúi với làm đó, nó xúi nắm tay rủ cái thằng đi là rủ liền luôn á. May mà kia xúi 5-6 hôm á. Phải có chút chính kiến của mình chứ. Đâu thể nào mà ai xúi gì làm đó được, mình là đàn ông mà. Đúng rồi. Thôi thì em gặp em dạy thôi. Em gặp em hướng dẫn thôi. Người mẫu lý tưởng của em như thế nào? Em thì thích một người nói chung là phải vui vẻ, tự tin. Anh này vui đó, thấy là vui rồi đó. Với lại cao 1m7 làm được rồi đó. Rồi. Nói chung là phải là một người ít nhất là có trách nhiệm với gia đình, với cuộc sống. Với lại một người hướng về gia đình nhiều hơn. Không có hói, không có bụng bự là em thích rồi. Cũng giòn nhách là bụng đâu mà bự. Ốm đâu, bụng đâu mà có được. Rồi gì nữa? Nhưng mà em nghe nói hình như là anh đó có hút thuốc thì phải. Em có. không thích một người đàn ông hút thuốc. Hút thuốc uống rượu luôn. Hút thuốc luôn nữa. Cái đó về bỏ được sau được mà. Em bỏ móc lai đi là anh bỏ uống rượu uống thuốc. Đây móc lai quá rồi luôn, móc câu luôn. Uống rượu thì nói chung là biết uống chứ đừng có không biết uống thì em cũng không thích. Nhưng mà đừng có uống nhiều quá, cái gì mình cũng nên cân đối thì tốt hơn. Rồi mấy cái đó một chút xíu em thương lượng với ảnh nha. Coi anh bỏ được cái gì. Có hình mẫu giống ai không? Dạ có. Giống ai? Em thích diễn viên Hồng Đăng. Hồng Đăng hả? Trong phim Cầu Vồng Tình Yêu á. Vậy à? Dạ. Bên đây không biết gì Đăng đây. Hồng Đăng hay giống không trời? Đây giống Hồng Hà. Hôm nay em có đi với người thân mình không? Dạ em có đi với em trai, em gái với lại bạn đồng nghiệp của em ạ. Rồi em trai em gái của em ruột á hả? Dạ. Rồi cho xin gặp em trai em gái của bên bạn gái đi. Dạ cháu chào chú Quyền Linh và chào chị Cát Tường. Rồi chào em. Được rồi em nói đi. Dạ thì trai hút thuốc không có gì cả anh ạ. Trai cũng hút thuốc nhưng gửi quốc không có cờ á. Còn về uống rượu á thì là một người đàn ông phải có bạn bè. Rồi gặp bạn bè thì phải uống thôi. Mình không uống không được. Trời đất ơi em gì lạ lùng vậy. Bên phe nào vậy em? Chắc phe bên đây quá. Mình theo một phe mà. Còn nếu anh có nhu cầu mua đất Củ Chi thì cứ liên hệ em. Ôi bán đất hả? Trời ơi khách hàng tiềm năng, hàng chi chịu luôn, nhậu nhẹt gì cũng chịu, bán đứng chị gái luôn hả em?
Đấy là thôi em nói vậy thôi, chứ còn về anh chị tìm hiểu nhau, quyết định sao là của anh chị, còn em chỉ nói vậy thôi. Nhưng mà em thấy thấy được ảnh không? như thế nào, anh được không? Được ạ. Thôi để em gái đi. Em gái sao chứ ông này sao? không lo bán đất không à, em gái đi. Em đứng lên đi em. Mới vô là có đối thủ nhậu rồi đó. Em ruột luôn hả Cương? Dạ em là em họ. Rồi em cho ý kiến nha, nhận xét về anh bên đó đi. Dạ em thấy anh thì cũng được, nhưng mà em thì không thích con trai hút thuốc. Em cũng giống chị Nga là không thích con trai hút thuốc, nên là nếu mà anh bỏ được thì tốt, còn không bỏ được thì cái đó chị Nga chị sau. Không bỏ được thì chỉ bỏ. Rồi cảm ơn em. Đi với ai? Dạ em đi với sếp của em. Sếp hả? Dạ, Sếp chị bí quyết đó hả? Rồi chào anh. Chào chị Cát Tường với anh Quỳnh Linh. Rồi. Em thấy Mạnh thì alo, thấy Mạnh thì thật thà, nói chung giao việc gì làm hoàn thành việc đó, chỉ có sợ nhất là mỗi nó làm không được đó là cô gái không được thôi. Thành ra em mới giao cái bí quyết đó đúng không? Bí quyết thì chắc khả năng đồng nghiệp thôi, chứ còn em không dám. Ủa vậy ai là cái người chỉ cái bí quyết đó cho ảnh vậy? Dạ có hôm nay có đồng nghiệp của Mạnh nè. Nào chỉ bí quyết đâu. Ai tự giác đi, ai chỉ cái bí kíp đó vậy? Rồi em thấy cô gái em chỉ làm sao? Thấy cô gái cũng được, cho nên là tham gia chương trình này là một cái duyên, cho nhau cơ hội rất là điều tốt. Có gì ông anh của Mạnh sẽ nói thêm. Đây là anh hả? Dạ chào anh. Chào Quyền Linh với lại chị Cát Tường. Chào anh. Chào quý vị khán giả trong trường quay. Mình là anh họ của Mạnh. Thì nói chung Mạnh thì có một cái nhược điểm đó, nói chung là nó cũng nhút nhát, được cái là tính tình thật thà, làm việc rồi thì ok. Anh có một cái là cũng lâu lâu thì nhậu đó thì thực tế là cũng anh em lâu lâu có dịp mà nhậu một tí thôi. Thì hút thuốc đó thì chương trình thì nói chung thì bây giờ hầu như đa phần cũng có nhiều người hút, thì nói chung cái đó bỏ thì mình nghĩ cũng dễ thôi, không có gì. Còn riêng em gái đây thì theo anh thấy thì bên công việc thì nếu mà giáo viên thì thấy cũng rất là ok đó. Dạ. Thấy được thì cũng xinh xắn cũng được, theo anh nghĩ cũng được đó cậu ấy. Hợp lý ha anh ha. Tiến tới được. Dạ. Cảm ơn anh. Kéo màn. Ăn thua là em quyết định thôi đó. Mạnh thì chỉ có một khuyết điểm là hơi yếu thôi. Kéo màn. Rồi không gian này của bạn đó. Xin mời hai bạn. Chào bạn. Chào bạn. Dưới nhắc Hoa kìa. Hoa là bài 1 đó. Nói chừng 4-5 câu nắm tay nha. Theo bí kíp nha. Nhưng bạn hỏi trước đi. Gặp mình không biết hỏi gì hả? Thực ra thì mình cũng trong tình cảm thì mình cũng ít nhát lắm. Nói chung là trong tình cảm thì cũng là một người hơi nhát, còn bạn bè thì sao cũng được, nhưng tình cảm thì nhát. Thì mình thì cũng không có cho mình hỏi là ví dụ nhà bạn thì có mấy anh chị em? 4 anh em. 4 anh chị em à? Ngồi thẳng coi ông, trời ơi, giới tính sao mà ông ngồi bằng bèo hoài vậy? Giờ Nhìn nói thẳng anh bạn em gái nha, anh em cho nó tình cảm nha. Anh em. Bạn gái nói xong là tiến hành trình bí kíp nha. Nhanh quá rồi. Không nhanh đâu thì hỏi tấn công liền chứ. Bạn có gì muốn hỏi mình không, hoặc là có gì muốn tìm hiểu thêm về Có chứ, nhiều lắm. Vậy thì sao bạn không hỏi? Vậy bạn có dự định ở Sài Gòn luôn hay là em có dự định ở Sài Gòn luôn hay về Đắk Lắk? Không, Nga thì xác định lập nghiệp ở đây rồi, nên là cũng muốn một người bạn nam của mình là lập nghiệp và sinh sống tại Sài Gòn luôn. Nga dạy ở chỗ nào? Hiện tại thì Nga làm giám thị ở trường Võ Thành Trang và dạy tự do bên ngoài là chính. Địa chỉ á? Địa chỉ Nga ở quận Tân Bình, còn làm việc ở quận Tân Phú. Vậy cũng gần mà. Ủa, bạn ở đâu? Ở quận 12, phóng lên cái vèo tới liền. Ồ, sát bên, mình ở sát quận 12. Cái đó tính sau rồi. Rồi tiếp, vô trang 2 đi. Cảm nhận về nhau thế nào, nhìn thẳng vào mắt nhau kìa. Rồi đang nhìn đây mà anh. Đừng có lắc lư đâu cái đầu nha. Bắt đầu. Có cảm nhận gì về mình không? Không.
Hèn chi ông ế là đúng ông nội ơi. Bây giờ nè, bây giờ nhìn thẳng vô bạn gái, ngồi im nè, nhìn thẳng vô bạn gái ha. Rồi mình thấy bạn gái là người như thế nào? Dễ thương. Dễ thương, đúng rồi, quá dễ thương rồi gì nữa. Mà tại sao ế đến giờ? Trời ơi. Chi? Nếu mà mình có người yêu rồi thì có lẽ là hôm nay không lên chương trình này để gặp bạn rồi. Thiệt hả? Tự nhiên câu sao bỏ đi. Câu đầu thôi. Trời đất ơi. Sao ế như vậy? Mày phải Xin đi lỗi theo, bạn nha. phải theo anh học Không một có khóa gì. nha. Làm lại. Rồi hỏi tiếp nè. Em ơi, ví dụ anh muốn mời đi chơi đi, hẹn vào lúc nào? Em ơi, tiếp đi. nếu anh muốn hẹn em đi chơi thì vào thời gian nào thì anh hẹn em đi được? Thực ra thì lịch trình của Nga này cũng nói chung là hiện tại thì chỉ cần báo trước là Nga sắp xếp được lịch, còn nếu mà không báo trước thì Nga không sắp được lịch thôi. Tại Nga dạy buổi tối thì thường là đi dạy kèm tại nhà nên là lịch có thể thay đổi. Dạy tối một nữa chút luôn thôi. hả? Vậy gặp nhau thế nào được? Vẫn còn nhiều thời gian mà, ví dụ như Nga có lịch dạy buổi tối nhưng mà thường thứ bảy chủ nhật thì Nga ít khi xếp lịch vào ngày đó lắm, thường là để nghỉ ngơi hoặc là làm công việc riêng tư gì đó. Vậy thứ bảy chủ nhật anh hẹn em đi chơi nha. Đúng rồi. Hỏi mà Chưa mốt lấy có. nhau. Cho nắm tay cái Hả? nói chuyện chưa có ai nắm tay lần nào. Dạ. Rồi bây giờ tới mình nắm tay 30 giây để mình cảm nhận. Nắm tay không nói gì luôn á. Nắm tay cảm nhận. Cảm nhận hả? Ừ. Hồi đó chưa thấy ai kêu nắm tay, nó thôi. Đứng lên, mạnh mẽ lên coi. Bên kia không cho sao? Xin cho anh nắm tay cái. Nắm tay thôi mà, rồi nói đi em. Mạnh mẽ lên. Nói trước đi, nói. Nói sao? Nói em cho anh xin nắm tay cái. Bạn muốn quen mình bạn phải mạnh mẽ tự tin lên. Nói đi em. Cho anh nắm tay em. Rồi nắm tay. Đó. Nắm tay chứ không phải bắt tay. Rồi đứng yên nguyên, đứng Trời nguyên. ơi, cái móng tay ông gì mà dài dữ vậy? Chưa quên chưa kịp cả. Rồi thôi nắm lại đi. Rồi nắm chặt vô. Cảm nhận thấy làm sao? Đó, chưa nắm tay ai nè. Mềm rồi sao nữa? Thì nói với cổ đi, Sao tay đó? em thế nào nó nói đi. Ấm. Nói với cổ kìa. Tay em rất mềm, rất ấm. Cảm giác nó sao đó nói đi. Em ơi, anh nắm tay em cảm giác mềm và ấm gì đó nói đi. Hơi run á. Thì nói đi. Mình thấy bạn đang run đó chứ mình không có run. Thì anh đang nói anh mà. Cãi gì nữa. Anh thấy cảm giác nắm tay em anh thế nào bây giờ nói. Em muốn nắm tay anh suốt đời không? Trời ơi, khủng khiếp chưa? Ông xé luôn rồi, ông vô cắt túi luôn rồi. Được. Hỏi một cái câu hỏi rất là khó đỡ đấy. Thực ra thì nắm tay nhau suốt đời không thì mình nghĩ cái đó cần có thời gian. Cần có thời gian để tìm hiểu kỹ hơn, xem hai người có phù hợp với nhau hay không. Thì cái đó thì hôm nay gặp trên đây là một cái duyên rồi. Còn cái nợ hay không á, thì Nga nghĩ còn tùy thuộc vào cả hai bên. Chứ không phải là... Thôi mình tự sắp đặt luôn đi. Ủa cái Trang này ai dạy hay quá vậy? Trang này mới nghĩ ra. Đó, chính kiến của mình là được. Chính xác, mình phải tự nghĩ ra. Nắm mà hỏi câu đó là rất hay. Bây giờ nắm mà hỏi khách sạn cái là bóp liền, đúng không? Ảnh nói câu đó em phải trân trọng. Anh nhát vậy đó mà anh dám nói câu đó là quá dữ dằn luôn. Đó mình phải là nói từ trái tim của mình chứ đừng học bí kíp của ai nha. Tiếp đi, nói tiếp đi. Nói gì? Nghĩ gì nói nấy, trong lòng mình đang nghĩ cái gì mình nói cái nấy. Hát bài vừa, nắm tay hát luôn. Hát hả? Nhìn thẳng cái mắt cô gái hát. Hát bài gì mà em thích đó. Hát thì chết, dở. Kệ nó, dở nhưng mà quan trọng cái tình cảm mình thôi. Bắt đầu. Nhìn thẳng cái mắt cô gái, đừng có nhìn đi đâu hết trơn á. Em thích anh hát không? Thì anh cứ hát đi, em sẵn sàng nghe mà. Anh hát dễ lắm ạ. Rồi. Bắt đầu. Tôi trở về đây lúc đêm vừa lên,
Giăng mắt trời mưa phố đưa buồn tanh, gót mòn tình dư hương ngày xưa. Bao nhiêu kỷ niệm êm ái, một tình yêu